Lên chưa nhỉ? Ờ, Chẳng biết có ai xem không nhưng mà hello anh em. Hôm nay thì lần đầu livestream cũng hơi bỡ ngỡ. Thế là đang chưa biết phải nói cái gì. Nhưng mà hôm nay thì tròn 6 tháng mà mình đã relocation from từ Hà Nội sang Tokyo. Hiện tại thì đang làm cho Live Yahoo, thì cũng là một cái top danh A company ở đây rồi, thì mức lương cũng khá là ổn, ngoại trừ hiện tại là Yên Nhật nó đang hơi bị thấp một chút. Tuy nhiên thì vẫn happy với công việc thì cũng có nhiều thứ để làm và cũng có nhiều challenge. Thì cái role của mình ở công ty đó là Data Platform Engineering, nhưng mà chủ yếu thì mình vẫn đang làm về software, làm các ingestion pipeline các kiểu. Ừm, thì 2 năm mình làm ở đây được 5 năm rồi. 5 năm rồi cơ, nhanh, nhanh vãi. Thì 3 năm mình làm ở chi nhánh của LTV và 2 năm thì chuyển sang chi nhánh của bên Nhật. Đến năm thứ tư bắt đầu chuyển sang chi nhánh bên Nhật. Từ từ để xem là có ai xem không, hay là mỗi mình đang nói nhảm một mình. Check điện thoại cái. Tôi nó volume này. Chắc chả có ai xem. Không sao, cái nói một mình thôi. Mình cũng đang livestream trên TikTok nữa, để mình check trên TikTok xem nào. Cũng không nghĩ là có ai xem đâu, bởi vì đây là video đầu tiên mà. Ở TikTok này, comment, không phải, ờ, vào YouTube, nó bắt đầu lấy link của YouTube để cho vào trong TikTok. Để có gì anh em ở trên TikTok cũng có thể biết được cái channel YouTube này và vào xem. Không thì nói chuyện một mình thì cũng buồn lắm. À, biết link TikTok. Ừm, ờ, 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 ờ. Thì không, đúng là chả có ai xem thật. Không sao, cứ đồng thoại của mình thôi. Thì 6 tháng ở bên Nhật vừa rồi thì qua thì mình không biết tiếng Nhật, hầu như là dùng những cái tool để translation hết. Các tool đấy thì nó hiện tại nó cũng hoạt động khá là ổn. Tuy nhiên thì khi mà nói chuyện về các vấn đề kỹ thuật ấy, thấy năm lúc nó đang kiểu hơi bị dịch nó chưa được chuẩn lắm. Nên là vừa rồi thì cũng tự làm một cái app để kiểu một cái con AI ở công ty chuyên dịch ở trong có meeting ấy, và mình cũng làm một cái app để record lại những cái cuộc nói chuyện ở trong meeting để về mình nghe lại, tóm tắt lại, để đỡ đâu bị miss thông tin gì thì về sau còn hỏi đồng nghiệp trách. Ừm, Buổi hôm nay thì chắc là làm hai việc. Đầu tiên là nói sơ qua về bản thân của mình chút. Thứ hai là mình sẽ tập trung vào mình live coding ở trong Rust. Ờ, Đợt này live coding sẽ không dùng AI, bởi vì đợt vừa rồi AI ra xong rồi nó càng ngày càng mạnh hơn đấy, nên là thấy bản thân cũng khá là bị brain root đấy, hơi chết não tí. Thế là quyết định hôm nay live coding và không dùng AI, xem là bản thân nó còn được như hồi sinh viên ngày xưa không. Chắc là tí nữa đến đoạn live coding thì sẽ
mention vào trong nhóm Rust community. Còn bây giờ đang nói chuyện nhỉ. Quay lại cái việc làm ở bên Nhật thì con hệ thống của mình nó là một cái ingestion pipeline thì rất nhiều service như kiểu là Lai Pay, Yahoo, Lai Taiwan, Lai Thái, họ có rất nhiều service như thế này. Thì họ cần đưa hết tất cả những dữ liệu của họ về một cái kho dữ liệu tập trung ở đây thì gọi là data lake, hay bây giờ là gọi là lake house á. Thì con service của mình đứng ở giữa, nó vừa là nó vai trò ingestion, vừa là streaming và vừa là batching. Streaming thì nó sẽ dùng đi qua Kafka, bắn từng topic để vào đây mình sẽ hứng để mình ghi vào bảng iceberg table. Phần batching thì mình sẽ dùng Airflow để hàng ngày lập lịch theo từng cron job, cứ 12 giờ, 2 giờ, 4 giờ sáng nó sẽ kéo một phần dữ liệu để nó inject vào trong data lake. Thì con service của mình nó sẽ như kiểu là một con bên dưới nó sẽ là Kafka và Airflow này, streaming này, batching này. Bên trên sẽ là một cái ứng dụng Spring Boot application để người dùng có thể cấu hình và chọn những cái job service của họ để kéo dữ liệu từ cả batching, streaming đi qua con service ingestion mình và đi lên trên là về hướng data lake. Và trên data lake này thì mọi người có thể trên data lake này mọi người có thể phân tích sử dụng Hive hay là Spark các kiểu. Hơi giật rồi, ở bên này mạng công nhận mạng về yếu thật, chắc là cũng đang streaming cả trên YouTube nữa. Ok, chắc là bây giờ cũng không ai vào xem đâu nhỉ, thì mình sẽ start cái session về 1 billion row record luôn. Không biết là nên dùng tiếng Anh hay là dùng tiếng Việt nữa. Ở trên TikTok thì thấy nhiều bạn Nhật Bản và join hơn, chắc là mình cũng đang ở bên Nhật. Nhưng mà hầu hết là mọi người vào join xong mọi người cũng và join họ nhìn xong rồi họ đi luôn. Ok. Chắc cũng không có ai đâu nhỉ. Và bắt đầu stream vào cái phần chính là phần ngày hôm nay, đó là phần live coding về 1 billion row challenge. Để mình chuyển sang phần live coding. Ok anh em. Ok, so ngày hôm nay thì mình thực hiện một cái challenge là xử lý 1 tỷ một cái file chứa 1 tỷ dữ liệu. Hay là cái phần introduction này nói tiếng Anh nhỉ? Để có gì mọi người còn nghe được. So hey folks, today we will talk about the 1 billion row record challenge. So in this challenge we will have a text file that have exactly 1 billion row records, and the total file size about 13 gigabytes, and each row will have a cities and a temperature. The temperature belong to this city at a certain point of time. So our task will need to write a Rust code that's using no external library. That means that we will write the Rust code by our own logic and techniques. The maximum CPU and RAM is about 8 CPU and 32 GB RAM, and the output is print on the cities which have mean, average, and max temperature about each city. And we also need to sort the city by alphabet.
Okay, so getting to our challenge today. So I will leave coding until I get about 2 seconds to finish uh, processing those files. Đấy, ok, xong phần introduction trong tiếng Anh. Để có gì thì cắt làm YouTube. Cái nói lại thì ngày hôm nay thì xử lý một cái file có 1 tỷ dữ liệu, 1 tỷ dòng, 1 tỷ dòng và chứa 12,6 GB. 12,6 GB và mỗi một cái dòng ở trong cái file text này đấy thì sẽ là cột thành phố và cột nhiệt độ của thành phố đó một thời điểm. Nhiệm vụ của mình đó là mình chỉ sử dụng được một file Rust với giới hạn dung lượng là 8 CPU và 32 GB RAM. Và sau đó thì mình cần phải trả ra tên thành phố, min, trung bình, max, nhiệt độ của thành phố đó và sắp xếp theo từ A đến Z. Ok, thì đấy là bài toán của chúng ta. Bây giờ thì start nhé. Để tắt cái màn chuyện đi và mở màn Rust lên. Ok nha. Thì cái máy của mình đang là M2 Pro 32GB. Thì hiện tại do đang livestream ấy, thế nên là cái CPU với cả memory đang dùng khá là nhiều rồi. Thế là mình đã chuẩn bị một cái con VM ở trên Amazon. Có cái key đây thì tí mình cũng đã connect với cả cái con VM này rồi. Make NS. Đi với con VM của chúng mình. Thì bởi vì cái con MacBook của mình ấy, hiện tại nó đang livestream và cũng đang tốn khá nhiều tài nguyên ấy. Thế là mình sẽ phải sync code này lên con VM này để chạy. Con VM này thì nó có 36 GB RAM nên là thoải mái thôi. Ok, bị top đi nha. Đồng thời thì cái này mình đang ở trong Fishcell để chuyên để đo thời gian chạy ấy. Đây là bằng Fishcell nhé. Okay, quá trình chuẩn bị đã hết. Mình cũng khởi tạo trước một cái repo về cái repo ngày hôm nay của chúng mình rồi. Thì repo nó nằm ở trên cái GitHub này của mình, mọi người vào xem nhé. Đây thì mình show màn hình cái phần GitHub. Này, GitHub này đây. Thì mình sẽ đi từng commit một để lên cái GitHub mình nhé. Cái bước step mình sẽ put cái commit lên. Ok. Ui, mạng có vẻ hơi lag. Chắc stream trên 2 nền tảng. Ok, nó rớt vào file rớt này của mình nào. Mình chuẩn bị 3 file, là một file có 10 dòng thôi. File này thì có 100 triệu dòng. File này thì có 1 tỷ dòng.
đầu tiên phải chấm biểu dòng trước nào. Ờ, bây giờ mình cần phải đọc file đúng không? Ừm, ok. Để thử mở YouTube xem là có anh bạn bè nó chat không để trả lời. Không biết lag này, chẳng lag. Hay là nó tắt TikTok mình à? Ờ, ui, hơi lag thật. Hơi lag thật. Hay là livestream TikTok đi thôi. Để xem nào. Livestream TikTok. Bạn bên Nhật này yếu vãi. Ờ, còn YouTube thì hiện tại đang được có 3.000 KB trên giây à? Thôi, tắt TikTok đi. Tắt TikTok đi vậy. TikTok là gì ta? À đây, tắt TikTok đi. Tắt TikTok đi cho YouTube. Tắt TikTok đi cho YouTube nó nhạy nhạy tí. Check TikTok. Check YouTube xem là mạng lên chưa. Ok, ngon. YouTube từ 3.000 3.000 KB trên giây đã lên được 8.000 KB trên giây rồi. Ok, đỡ lag rồi, ngon. Kết go, bắt đầu start rồi. Ờ, Ê, như này, như đầu tiên phải trước khi đọc file sẽ đúng không? Nhét, nhét, open. Chấm tiếp đi unwrap lại. Add buffer new này, buffer cái file này để đọc này. Đầu tiên khi mà đọc thì for line inline thì mình sẽ đọc từng line này. Next station temporary sẽ bằng speed bởi cái dấu semi à? Ok, semi bằng line chấm split one split bởi
xem min unwrap lại. Đồng thời thì bởi vì mình đọc đã là đọc station theo kiểu string đúng không, mình phải cast nó về float rồi. Float này có một như vậy đúng không? Ok, như vậy là let temperature sẽ bằng pass define nó là F64 và thì sẽ không cần phải chuyển file nữa. Và nó ok, thế nào được 6 được float rồi này. Bây giờ với mỗi một station thì mình cần phải, khi mà một string đi vào này, nếu mà station này mới đúng không, thì insert giá trị default. Còn đâu nếu mà nó có rồi thì phải tính đúng không? Thế thì hash map đi. Đấy, new static bằng hash map new define sẵn là string tên station này, key là string, key là string và nó value min trung bình max thì là min này, bây giờ min này, total min sum trong mình total và sum total và yêu sai, không có yêu sai xong đó thì mỗi một row vào tích bằng tích nếu mà vào entry mà ok, nếu mà có entry station thì insert default được insert nếu mà không có station thì insert mắc này, value này, total thì nó phải không, sum này không, total mà không mà mắc thì là nhé mình tất cả anh chị cái value đấy. Còn đâu nếu mà có value dùng thì start tại không của start một
ô tô mà đúng không? Bằng temperature start hai bằng tốt xong total cộng bằng một này. Mắc bằng start 3.000 temperature. Cái mình tính toán này để bài cần in ra in ra cả sống bạc. Ok, thế thì phải là in lại in bạc này ngoài let's station đúng không? Và cái value là min sum cao mắc các cục giá trị này mà các cục giá trị mà start trong nó thì sẽ min ra min ra thì có station này sẽ bằng min average đúng không? Average thì cần phải một phẩy dấu số phẩy động cái gì và mắc bằng chia cho cao cát cao là ILT ăn sai rồi, cát mà em xong như này ít là chấm applicable mà vẫn còn đi xong thì sẽ pin được vậy ra và cuối cùng là pin đóng lại. Ok, nhưng mà cần sắp xếp nhỉ, nhưng mà cần sắp xếp theo từ A đến Z. Sẽ có từ A đến Z thế thì không dùng hash được, không dùng hash được thế thì trong phải không hash được thì phải chuyển về bg
BG này, BG xong bây giờ mình phải convert. Ta sẽ bằng chấm interval chấm ủa, nên đi chuyện đất available nhưng bọn này available bọn này về nách bọn này thì chỉ cần vegetable thôi is print cargo bill xong từ đúng đấy, thử đây. Cargo bill time category 1 tỷ dòng thì chắc là chạy mất tầm lâu đấy, tại vì BG mà. BG nó là khi mà mỗi lần có một key mới vào ấy thì nó sẽ sắp xếp cái key đấy theo sắp xếp cái key đấy từ theo theo sort by từ A đến Z luôn. Thì trong cái BG này thì nó có một cái hàm internal là hàm compare đấy, thì mỗi lần cái key vào nó sẽ compare và sắp xếp lại cái chi, là mình sẽ nghĩ là cái phần này nó khá là lâu. Nhưng mà đây là version 1 mà, version 1 thì lâu đúng rồi. À, để xem mà có anh em mà xem nên format cái chắc là đúng rồi. Còn biết là nói bị chi chị map sang thang màn hình nha. Lâu quá má ơi, 13 gig. Mình xin code lên là Ubuntu cũng chạy thử mà. Đấy, xin. Cái clear cargo bill
156 giây. Wow. À đây, không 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 phải. 136 giây thôi. 8 giây này là của System Time, là khi mà bởi vì cái con MacBook này của mình đang livestream ấy, nên nó cũng phải shuffle data nó nhiều từ disk lên memory xong rồi vào CPU để nó tính toán. Mất 136 giây. Ờ, Ubuntu thì sao nhỉ? Ubuntu cái này thì chưa động gì đến mem với cả CPU cả. Nên là mình nghĩ Ubuntu thì cũng thế thôi. 136 giây. Lấy 138 giây đi, 156 giây đi. 156 giây. Mình post post mất 156 giây. Sụp sụp 6 second. Ok, mất 156 giây thì với những cái code mà các application hiện tại chạy thì với 13 GB dữ liệu và 1 tỷ dòng thì nó cũng khá là reasonable. Tuy nhiên thì mình nghĩ là vẫn có thể tối ưu nhiều nữa, bởi vì mục tiêu cuối cùng là 2 giây mà, đúng không? Ừ, từ từ, thế thì sample đã. Sample record chắc là nó chậm ở đâu. Sample này thì nó sẽ cho mình biết từng cái duration time mà đoạn nào trong phần code này nó chiếm nhiều nhất. Mình nghĩ chắc chắn là sẽ nằm ở cái phần mình nghĩ là nó sẽ nằm ở cái phần BG này, bởi vì mỗi lần mà một cái key mới được sinh ra nhá, và trong BG này thì nó đồng thời làm phép tính compare để sắp xếp luôn cái dữ liệu station ấy. Thế là 1 tỷ cái station từng line này vào một thì nó sẽ là 1 tỷ cái phép compare, thì nó sẽ khá là chậm. Thế nên là ok, cứ để chạy sample đã. Sample đã thêm 150 giây nữa à? Chắc chuyển. Trong những sự đợi lâu ấy mà trong lúc đang chờ sample thì biến lại BG thành hashmap, thì hashmap sẽ bỏ qua được cái phép tính compare trong BG. Hashmap này, hashmap map xong ở đây cứ ý là đầu tiên trong cái lúc qua 1 tỷ dòng này thì không cần phải compare nữa, mà sau khi lúc xong 1 tỷ dòng thì mình sẽ sắp xếp lại cái station sau, thì chuyện thành hashmap này, hashmap xong rồi ở đây thì mình sẽ chuyển về BG để sắp xếp lại. Đang là hashmap đúng không? Hashmap thì chuyển về BG map from iterator, thì sẽ là start này, cái con hashmap này này. Ở đây xong record đây rồi, xong record xong rồi để show cho anh em xem cái sample record. Ờ, trong sample ấy thì
Mình hay vào đọc frame graph hơn. Năm nào? Đây là cái file Hà Nội bên này mình này. Đây, B3 đây. B3 đây này. Đây anh em thấy không? B3 đấy, B3 thì mỗi lần thêm một cái key vào ấy, thì nó sẽ compare luôn đấy. Đang chiếm 19%. Thế nếu mà mình chuyển về hashmap mình sẽ giảm được 39%. Gì ở đây? Buffer readline. Buffer readline. String. Buffer readline này. Xong string này. Ok. Bản chất của cái file text của mình ấy, sẽ là một cái nó sẽ là 10 nó sẽ là đây, nó sẽ là 13 tỷ cái byte này. Thì thay vì mình đọc byte và mình unwrap nó lại về string ấy. Đúng rồi. Sau 8,4% sau khi mà nếu thay vì mình đọc cái byte và mình unwrap lại về string này như này ấy, thì mình keep luôn, mình giữ luôn. Ví dụ như là Hà Nội là một string đúng không? Thì thay vì mình convert nó về string thì mình sẽ cho HANOI, mỗi cái sẽ là một byte và mình sẽ lưu cái byte thì coi như là một cái key luôn. Ok, sẽ là giảm được 2 này, 2%. Ừ. Kia. Smart này, Smart B3 convert B3 về convert Smart này, B3 in into integrator này, map key value map key value này á, không phải là key trên này nữa đi, trên này mình sẽ đọc theo kiểu byte luôn, sẽ là một cái vector U8. Một vector này, thì sẽ là một cái vector U8 luôn. Thành U8. Thế thì mình không cần phải convert nó về string ở đây nữa. Nếu đọc U8 thì thay vì dùng split theo line, từ trên U8 ở đây này, thay vì split theo byte thì mình split theo vector
Đó, xuống dòng, chuyện nó về bài. Lại ăn bóp. Yes. Sao stream game đi donate đông thế? Em không bật donate anh ơi. Mày ơi. Ờ, bây giờ mình đọc theo byte và mình speed theo xuống dòng rồi này. Xuống dòng, ok. Theo byte mà speed theo xuống dòng rồi thì ờ, fill đi. Một fill thì sẽ bằng 2 chấm split. Mốc dòng nó sẽ là cách nhau bởi dấu semi đúng không? Tách ra làm hai này. Semi này sẽ bằng semi là gì nhỉ? Semi chuyện về bài. Được. Nếu mà mình đọc từ trái sang phải, nếu mà split từ trái sang phải nó sẽ phải đi khá là nhiều byte. Nhưng mà nếu mà đọc từ phải ngược về trái thì nó sẽ đi 1, 2, 3, 4, 5. Tối đa 5. Thế thì cái này chuyện về speed. Ừ. F lại C rồi D. Các thư này new station temperature. Thế thì bây giờ sau khi đi lại speed ok, bé quá không lấy gì cả thì để em không lấy bánh cốt. Để chỉnh nhá, sorry nha, sorry em chỉnh ngay, sorry em chỉnh ngay, chỉnh ngay. Setting zoom đây rồi, zoom out. Windows cộng, Windows cộng. Ủa, nó bấm Windows cộng không ra. Setting appear zoom in. Đây rồi, zoom đi rồi. 15%. Ok, 15% rồi. Anh em thấy ok không? 12% rồi. Bia quá không nhìn thấy. Đầu tiên lúc livestream này thì mình chỉ muốn là chỉ cần 5 view thôi là vui rồi.
Nhưng mà không ngờ bây giờ 8 view, tuyệt vời luôn. Some Abrit này. Last station đúng không? Thì bây giờ mình split theo semi đây rồi, mình không cần này nữa. Station bây giờ mình sẽ đọc theo temperature thì mình đọc theo temperature, bởi vì mình đọc ngược từ phải sang trái mà, thế là cái đầu tiên mình đọc được chính là giá trị nhiệt độ. Trị nhiệt độ. Thế là view để ăn map, không cần info. Nhớ. Đấy. Họ ăn xem cái không ép đi vào một bài bây giờ anh ăn quá này ăn quá ngon. Ok, thế bây giờ đây chính là U8 rồi này. Station thì mình từ convert temperature về F64 này. Đấy, em temperature em bằng là ROM UTF8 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 thì nó sẽ có một cái bước check nữa, check xem đúng là UTF8 không, nhưng mà của mình đảm bảo luôn là luôn có cái dạng temperature như kiểu này. Hà Nội đi, nhiệt độ là 36,8 độ. Tokyo nhiệt độ là không tắt terminal đi nhìn rõ hết. Thì mới là form UTF8 UTF8 không cần check temperature ok. Save unwrap. Let's start. Ok, thì bây giờ mình cũng không cần cái này nữa. Let's start. Cái ăn cái unwrap này thì nó trả về sum đúng không? Đây đúng không? Nó trả về result time này. Thì result time trong rớt khác với các ngôn ngữ khác thì result time trong rớt thì nó sẽ trả về hai dạng, là một dạng là sum là giá trị nếu mà thành công, còn đâu sẽ trả về error nếu mà quá trình pass này thất bại. Thế nên là mình sẽ phải bắt cái error đây. Bắt error thì mọi người thì hay dùng kiểu unwrap, nhưng mà mình cần phải xử lý cả hai trường hợp mà đúng không? Một trường hợp là station này nó đã có data, thì
mình sẽ cho cái giá trị đó vào. Hết bé cho anh ơi! Cho giá trị vào. Cái thứ hai, nếu mà nó không có data thì mình sẽ insert giá trị default. Thì đây, match station static get mute station này. Nếu trường hợp mà có cái giá trị thì trả về luôn cái giá trị static của cái station đấy. Còn đâu nếu mà trả về non thì insert giá trị default entry station U8 ấy, to vector xong đó insert value gì là gì? Đầu tiên là giá trị min, để tính giá trị min thì chỗ mắc này sum biến vào là 0.0 này, cao không này, min số từ tính mắc thì cho luôn giá trị min này vào. Ok, với phần này thì cũng thế thôi. In giá trị đúng không? Chúng ta bg integrator map thế không phải là chuyện này string đúng không? String from detail time uncheck, không cần check. Ok, unshape save. Mình cũng cần phải trên data đúng không? Thì không cần phải truyền mutable hay unmutable, truyền start đây thôi. Không, bây giờ mình bắt đầu mới cần mutable này. New start static chuyển về integrator into integrator pickable. Anh em hỏi pickable thì nó làm gì nhé? Thì đây nó sẽ trả về những cái giá trị có giá trị sum, hoặc là trả về non nếu mà cái cuối cùng đã hết. Ý là để mình check được cái điểm cuối mà. Không bắt đầu add sum station min sum cao mắc vẫn giữ nguyên này. Green station mắc. Bây giờ thì không cần truyền honor nữa, không cần truyền sao cao nữa. Ok, xem bao nhiêu nhá. Cargo đúng lại cargo new release time cargo run release chắc từ 159 giây sẽ phải được 120 hoặc là 100 giây, bởi vì anh em mình check ở đây thì thấy là hàm compare giảm được 19% này, 19% giảm được phần compare này, và đồng thời
readline from UTF-8 này. From UTF-8 thì cũng ngoan ngoãn, cũng giảm được tầm khoảng 5% nữa. Bao lâu? Cũng giảm luôn được ở đây. Ok, nếu mà check. Không có ai xem luôn ạ. Ok, được không sao. Tôi lạc quan giữa đám đông. Cứ ngồi làm thôi. Anh em có thời gian thì cứ vào xem thôi. Còn đâu không thời gian thì anh em cứ đi chơi nhá. Tí tôi đăng lại video anh em xem xong nhá. Xong chưa nhỉ? Ôi, 70, 80 giây. Tám mươi giây. Okay. Second. 80 giây. 80 giây rồi ngon. Có mít. Hà Nội 2. Hazmat. Và and UTF thôi. UTF và Samply chạy Samply check xem còn điểm nào đâu. Ok, chạy Samply nữa. Ừm. Thật ra vừa anh em thấy trong cái file này cũng chả cần chạy Samply đâu. Trong cái phần Samply của phần 1 này thì ngay cái lúc buffer read này nó đã chiếm rất nhiều thời gian rồi. Buffer read này, read line này, buffer read đây, bao nhiêu phần trăm này, 37%. Read line, ok mới rồi. Bao nhiêu phần trăm? Giảm bên này 3% get move. Đây anh em thấy này, trong cái hàm main của mình ấy, hiện tại đang bỏ ra khá nhiều thời gian để đọc cái file của mình ấy. Nó liên tục kéo dữ liệu từ disk lên RAM xong bắt đầu đọc. Thì trong Big Data đấy thì mọi người cũng chẳng Big Data mà trong kỹ thuật lập trình ấy thì kéo lên đây. Đây mà anh em thấy memcha, bản chất của cái thư viện buffer read đọc file từ disk này nó sẽ là đọc từ memcha để kéo dữ liệu từ disk lên RAM và
đó đầu CPU của anh em mình sẽ là đọc dữ liệu từ RAM, mapping dữ liệu từ RAM để đọc. Thì thay vì đó, nếu mà có RAM đủ đủ nhiều á, thì bỏ luôn cái thư viện buffer read này đi và đọc luôn cái Emcha ở bên trên luôn. Ờ, để cho anh em Emcha nhé. Hanoi 3 Drive xong ấy màn hình ok. 3 Drive Emcha. Vẽ bằng chuột hay khó nữa, thử vẽ bằng phím đi. Thì okay. Đợi em chốt về Emcha thì đầu tiên là buffer read nhá. Read bên này nó là Nmap. Nmap thì có trong libc ấy. Thì ở buffer read thì dữ liệu từ disk này để nó sẽ dữ liệu từ disk nó sẽ được copy vào trong kernel buffer, và sau kernel buffer nó sẽ vào trong cái user buffer. Nó copy 2 lần. Nó copy 2 lần thì trong cái phần này, bởi vì nó copy cái này nó sẽ làm 2 lần copy và 2 lần buffer. Tuy nhiên đấy, nếu mà mình cần phải bắt read này đi. Share dimensional read. Tuy nhiên ấy, với Nmap ấy, thì copy cái này. Thì nó trong list ấy, nó sẽ vào luôn page cách, và sau khi page cách xong rồi thì mình sẽ connect trực tiếp từ cái application của mình, thì nó sẽ connect trực tiếp với cả cái page cách này, thì mình sẽ không cần phải copy nữa. Ở đây mình application của mình thì đang đọc theo kiểu là UTF 8 thì với cái cách này ấy, thì mình chỉ có một lần copy thôi và không mất vào, thì hầu hết các slide đấy slide này đây là gì luôn đâu, một cái file txt có 12 kỹ đúng không, thì cắt ra mỗi phần nhỏ như mỗi phần nhỏ như 1 gig chẳng hạn, 1 gig chẳng hạn, thì các slide 1 gig đấy nó sẽ là chính là
nằm trong cái page cách luôn. Đấy thì nếu mà dùng Mmap thì nó sẽ được cái phần này. Để mô tả kỹ hơn nhé thì một cái file của anh em mình, file measurement này đi. Ở trong list nhá, cái file bên nhá, file mà nhớ tên file tt12 chấm số gigabyte và 1 billion row. Thì cái file này nó sẽ divide ra từng cái page nhỏ. Page không này, bỏ chấm bên page n luôn, chấm chấm chấm. Thì đây sẽ là page không, thì tùy theo hệ thống thì có thể là 4, có thể là 8 8 KB ở trên một page. Còn page n thì thằng Mmap ấy nó sẽ đọc vào một cái gọi là virtual machine này. Thì thằng Mmap này nó sẽ đặt một cái gọi là virtual mapping. Virtual mapping thì bởi vì file là 12,6 x mà, thì trong đây nó sẽ có một cái này sẽ là virtual address space, thì kiểu 12.6 GB. Nó sẽ là chia thành các slide U8 2.6 GB. Chia luôn.
Địa chỉ này chẳng hạn là 0x000. Địa chỉ này lại là 1. Ok, so on đến cuối cùng luôn, đó là 2 SF. Thì để ví dụ ra như kiểu nó là Hà Nội 36.8 độ chẳng hạn. Xong rồi đến cái cuối cùng luôn. Ví dụ ở đây ngày cuối cùng nó sẽ là yêu và có 2.1 chấm. Đó, mà nó sẽ load vào trong cái physical RAM của anh em mình. RAM này, đây nó sẽ là physical RAM. RAM thì máy của mình đang là 32 GB nhưng mà mình chạy trên con EC2 ấy. EC2 thì mình đang để 32 GB luôn. Nhưng mà to to. Base nó sẽ load on new và kernel nó sẽ manage nó luôn. Kernel manage page. Không, một 900 đến page 99. Đây sẽ là rest RAM. Còn trường hợp page fault nữa đúng không? Load từng page này xuống. Page nó chính là cái phần first access. Only page we accept load. Ok, đây là cái sơ đồ mà khi mà mình đọc file thì đầu tiên sẽ là từ disk, nó sẽ trực tiếp tạo ra một cái mmap, một cái virtual memory để như cả là tôi có 12,6 GB RAM này, tôi muốn load nó hết vào trong RAM, nhưng mà thực tế thì tôi không biết là RAM có đủ hay không, bởi vì có rất nhiều các application khác còn phải chạy nữa. Thế là tôi sẽ tạo ra một cái virtual RAM bằng với cả 12,6 GB chứa các slide U8 từng byte một. Xong bắt đầu từng group của byte nó sẽ là coi như một page, và nếu mà ứng dụng của chúng ta đọc cái page đấy mà không thấy dữ liệu load thì nó sẽ vào trường hợp page fault nó sẽ load
vào đây CPU chúng ta application ta sẽ ở đây nó sẽ đọc từng page, nếu mà không có thì sẽ page fold và nó load, nhưng mà không phải là đọc window page fold nó load nhé, mà là khi mà chương trình được compile ấy, được biên dịch ấy, thì nó sẽ biết trước là tôi ví dụ cái máy của mình đang là 36 GB chẳng hạn, mình đang còn thừa 16 GB thì bản chất nó sẽ load trực tiếp cả 12,6 GB này vào trong RAM luôn. Thì đây là lý tưởng của việc dùng Mmap. Để dùng Mmap thì mình phải add một cái gọi là libc. Ok, clear cargo app libc. Ok, mình add libc rồi này. Chuyển lại về màn hình code nhá. Thì đây, thay vì file này, thay vì dùng buffer read thì mình sẽ dùng hàm mmap. Từ mình quên mất cách để implement mmap. Đến lại web mmap plus xong bắt đầu dùng này mmap mmap libc mmap mua đọc từ đầu len của cái file class này, file này offset này. Ok, copy luôn này. Map nghe cái thằng new là đã dùng em map này, để xem dùng hàm new như nào đây. Maps đọc read này, chỉ đọc trong exe nó sẽ là chỉ đọc này, chỉ ghi, chỉ xe, chỉ đọc chỉ ghi, còn đâu cách đọc thì sẽ là có thể đọc sequence, có thể đọc xe, hoặc là đọc random thôi. Maps fail. Ok, thế thì mình sẽ dùng luôn cái logic của mmap này. Luôn thì bây giờ mình sẽ tạo ra một hàm punch mmap nhận vào file. Trả về gì? Không phải trả về, mình trả về U8 file thì mình sẽ không mình đọc xong con sum thế thì phải
đầu tiên là phải lên đừng rơi nữa nha, sẽ là mọi tờ đúng không? Lip C của em map C map bị chuyển đến này C map address này len này ngọc này phần lá ngọc sẽ này address thì mình sẽ đọc từ đầu file đi bắt đầu từ đầu bây giờ phải len F len file Minata chưa được len chấm ăn quá của len len này sao phải U64 được len U64 nhưng mà map này thì len về chuyện về sai tèo đọc thì là mình chỉ đọc chỉ đọc chỉ đọc read see. Em rất nhiều map xe đúng không? Xe map fail rồi. Map xe. Trên còn lại thì mấy cái này thì dễ em này. Không tốn thật không? Không. Unsafe đúng không? Bởi vì mình đang không dùng read mà. Nó dùng read mình đang đọc trực tiếp. Em map. Không phải unsafe cả function. Tại là unsafe của cái này nó cho này. Okay. Nếu cái pointer này mà map fail thì panic map fail còn đâu nếu mà if libc em advice
Trường là pointer này. Đọc bạn Lem ạ. Bạn Lem à? Thế đi về. Bằng. Mình sẽ truyền Lem. Cũng là ellipsis size luôn. Ellipsis mình đọc từ đầu file đến cuối file sẽ phải làm map sequence sequence đó là chuyện về CP đúng không? Thế nếu mà nó chạm về mà không thì panic fail, còn đâu nếu mà không sao thì sao lại đọc phải. Ok, xong rồi đấy. Đây dùng map ở đây nói thêm về cái map sequence. Em mất file sequence này thì em file sequence này bản chất đó là sẽ bảo với cả cái phần kernel đó là mình sẽ đọc cái file này nó là từ đầu đến cuối luôn và sẽ không không dừng đoạn nào. Ví dụ cái file này 12,6 GB đúng không? RAM mình nó đang là 6 GB thôi chẳng hạn, thì nó sẽ tạo ra một cái physical memory là 6 GB. Không, sẽ tạo một cái virtual memory vẫn là 12 GB này, nhưng mà RAM của mình bây giờ chỉ còn 6 GB thôi chẳng hạn. Thì mắt sequential này tức là nếu mà đọc hết 6 cái file đầu này và nếu chạm đến cái điểm cuối là max physical RAM của mình rồi thì nó sẽ drop vứt đi những cái phần dữ liệu trước đó mà mình đã đọc rồi, và mình không cần thiết phải cất trong RAM nữa, mình vứt đi xong mình sẽ load thêm những cái dữ liệu của dòng thứ 7 GB, 8 GB, 9 GB, 10 GB, 12 GB, 11 GB, 12 GB chẳng hạn. Ờ, nhưng mà mình check xem là RAM của mình còn bao nhiêu đã. RAM còn 17,4 GB, nhưng mà mình nghĩ là nó sẽ không load được cả cái 12 GB vào cái file đâu. Thôi bật debug nhá. Vậy chuyện vậy chuyện cách đọc đã. Đọc đây đó là left map sẽ bằng em map của mình truyền vào file. Thì đây sẽ không phải xác định đâu. For line in map chấm support. Đúng không? Map này mình sẽ split cái xuống dòng theo từng line này, và nếu mà line is empty thì break. Break ra này. Ok, test thử nhá. File RAM 1 tỷ dòng, sợ máy của mình hết RAM, tràn RAM mất. Đâu không tràn RAM được vì
Chương virtual memory mà. Thôi cứ cho an toàn đọc file 1 triệu 100 triệu bản ghi. File 1 tỷ bản ghi thì là 12,6 GB, thì file 100 triệu bản ghi sẽ là 1,26 GB, coi như 1,3 GB. 1,3 GB thì thoải mái vào trong RAM luôn. Ok. Debug. Em biết. Không, mình không muốn nhảy vào đây. Không muốn nhảy vào đây luôn. Ok, chạy lại. Đây. Đây, anh em thấy này. Cái file 100 triệu dòng của anh em mình ấy, thì nó load được hết vào trong RAM này. Đây đúng là kiểu bao nhiêu này, nghìn triệu tỷ đây rồi, 1,3 tỷ byte, đúng là 1,26 GB được load vào trong, thẳng vào trong physical RAM của em mình luôn. Bản chất một cái U8 đây chính là một cái mã ký tự của anh em mình. Đây. Cái hàm ASCII hay ASCII. ASCII. Đợi chút tìm lại cái hàm mà man ASCII. Đây rồi. 66. Đây kiểu nó sẽ map byte ký tự với byte đấy, thì anh em hiểu là mỗi một cái này sẽ là một cái ký tự theo dạng U8. Nhưng mà run line vẫn có đây split split theo xuống dòng thì còn lấy được cái dòng đầu tiên là từ 66 đến 49 này, 100 triệu từ 66 49. Đây 66 49 chính là độ số kia. Đây chính là cái dòng này luôn, 66 đến 49. Bị bức file mở lâu cho dễ đi. Đây rồi. Dòng đầu là đến 72 đến 56. 72 đến 56 đây, xuống dòng, ký tự xuống dòng chính là ký tự 10. Có đâu ký tự semi như là 59 thì phải. Ok, mình coi nhá. Split semi, split semi cũng là nó sẽ đọc từ cuối lên đấy. 56 không phải này, 46 không phải, 54 không phải này. Nhảy. Ok, chính là được view nó sẽ là 2 dòng. 9, cái này station này. 56 72 đến 105. Đúng rồi, thế là semi chính là 59. Đọc từ dưới lên, mình dùng A split thì nó sẽ là kéo từ dưới lên thì nó sẽ nhanh hơn là đi từ trên xuống, bởi vì trên xuống station name thì nó khá là dài, đi nó chậm hơn thì dùng A split thì đúng. Temperature thì đây là từ 51 đến 56, nó chính là cái giá trị temperature theo dạng float này. Dấu chấm hình như là 46. Dấu chấm là 46.
Đây là float. Đây là unwrap pass thì nó sẽ là thành 36.799 nhưng mà nó là 36.8. 36.8. Ok, và đi từ mấy cái dưới này thì không còn gì rồi. Ok, chọn rồi. Em map để chạy. Cargo format. Cargo utility. Map này thì giảm được. Cái map này thì chắc giảm được tầm 20% đấy. Nhưng mà từ từ, RAM của mình không đủ thì có chạy đâu nhỉ? Chạy thử. Chuyện này 1 tỷ dòng à? Bao nhiêu giây ta? Nốt 3. Em mắt. Sinh là Ubuntu đây. Mac OS. Thì là Ubuntu chạy em map bởi vì trên này nó nhiều RAM hơn xem bên này bao nhiêu giây. Mình catch vào dep luôn này để báo cho máy của em mình biết là tôi sẽ sử dụng cái file này đấy, nên là chuẩn bị sẵn sàng để cho vào page cake. Sau đó thì chạy Hyperfile warm up một lần. Warm up là có chạy warm up lần đầu tiên để như kiểu là preload cho CPU được nóng ấm lên trước ấy. Thì những cái lần run tiếp theo nó sẽ CPU ấm rồi thì nó sẽ chạy nhanh hơn. 5 giây. Vừa rồi bao nhiêu giây? 5 giây. Vừa rồi mình bao nhiêu giây nhỉ? 80 giây. 5, 80, 30 chia, ui, 30%. Hà Nội 3. Vừa rồi là Hà Nội 2 đúng không? Hà Nội 3 em mát. Mấy giây. Có mấy push. Thử xem mà đợi xíu xem mà em bao nhiêu giây, estimate bao nhiêu giây. 45 giây. À, bởi vì bên con EC2 này của mình RAM nó nhiều hơn mà. Nó không bị những cái trình livestream hiện tại trên máy này của mình chiếm dụng, nên là nó sẽ anh em hiểu là cái thanh RAM của con Ubuntu này đang là 36 GB hay 48 GB mình không nhớ, nhưng mà nó dư sức để cho 12 cái file 1 billion record của nhà mình là 12 GB load thẳng vào trong RAM mà không cần phải sợ là không đủ RAM thì tôi sẽ phải paste drop những cái paste đầu đi và load những cái paste mới thì nó sẽ chạy nhanh hơn. Thì ở đây mình sẽ cho nó là 45 giây nhé. 46 tầm 45 46. Ok, commit and boot.
Mẹ. Sau đây có bị em push. Push. 46 giây. Ấy, 46 giây rồi. Cho một đóm nha. Ok, một đóm cho nổ. 46 giây. 45.8 này, 46 này, cộng 1. Ok, ngon. Dùng em mát. Um, Sample record. Chạy sample để check xem là time như nào này. Ừ. 46 giây à? Mình nghĩ là bây giờ điểm tốn nhiều thời gian nhất à? Đây là một này. Khi mà cần phải grab lại temperature thành float này. Ok, lên sample rồi. Nhưng mà check nhá. Frame wrap. Giờ cái này phóng to ra này cho mọi người nhìn nó dễ. Ok. Next, ok. To quá đi vậy. Cái hàm split này nó đang chưa nhiều này. Temperature unwrap chưa nhiều này. Đây, đúng rồi. Khi mà đọc temperature từ file ấy, nó sẽ là một vector U8 đúng không? Một vector U8 thì mình đang mất thời gian để mình pass nó lại về float. Quá trình pass này nó đang tốn bao nhiêu đây? Pass 13%. Thì mình nghĩ là không, nó pass này là nó đang tìm float mà đúng không? Float thì bọn Rust này bọn nó sẽ hiểu là sẽ có rất nhiều dấu phẩy, nó không biết precision scale là gì. Thế là họ phải check, nó phải check rất nhiều, lib primary phải check rất nhiều. Thì thay vào đó thì mình tìm cái dấu nhiệt độ bây giờ nó đang làm kiểu 13.6 này, 15.6 này. Nó sẽ có một cái dấu chấm mà phải có là nhiệt độ sẽ là xy.z. xy.z thì mình phải xy.z thì bỏ luôn cái dấu chấm đi để đọc. Bỏ luôn dấu chấm đi để thay vì đọc float và phải check rất nhiều thứ thì mình sẽ đọc luôn nó là int. Xong rồi đến cuối cùng thì mình sẽ chia và lùi một đơn vị để về float sau. Ok. Get view table hàm hash này, hàm hash check key này nó cũng tốn thời gian này. Ok, xử lý cái đây đúng không? Pass từ float về, từ string về float. Ok. Pass từ string về float tốn time đúng không? Quay lại. Control C.
thì, thì bây giờ thay vì mình đọc float thì mình sẽ đọc int. int sẽ là int bao nhiêu? Nếu mà tối đa sẽ là 99.9 đúng không? 9 sẽ là int 16. Sum 1 tỷ dòng, 1 tỷ dòng 99.99.6 cộng vào có cả giá trị âm nữa. Y64 à? Y64 là Y32. Có cả âm và cả dương không? Nếu mà có phun dương thì là Y64. Phun dương sẽ là Y64 nhưng mà có cả âm cả dương thì chắc chỉ cần Y32 thôi. Y32 cao thì vẫn thế. Này, Y16. Thì bây giờ thay vì đọc float thì mình sẽ đọc theo dạng đây là cả này cho vào một cái đi, cả cái này cho vào một cái đi sẽ let's temperature station. Temperature station sẽ bằng fill next unwrap fill next cũng gọi là unwrap này đúng không? Để làm uncheck unset. Cái này mình cho xong rồi nè. Trong trường không thấy nhưng mà chắc chắn nó sẽ thấy thôi bởi vì dữ liệu ban đầu được guarantee rồi mà. Sau khi đọc được temperature theo dạng U8 rồi thì mình sẽ chuyển về y 16 y 16 bây giờ là một cái hàm là hàm và temperature đi temperature và nhận vào temperature. Ok, parameter sẽ nhận vào u vector u8 không phải vector 8 mà địa chỉ đầu của cái temperature đấy và mình sẽ convert về int. Còn parameter nhận vào lắm lúc mình thấy mấy cái
hỗ trợ completion code này nó bị bias bởi cái dữ training data ấy, nên nó không hiểu thực sự nó đang làm cái gì. ARSM nên là nó cứ completion mấy cái không hợp với code mình ấy. Nó sẽ phải nhận vào địa chỉ U8 và chạm về I16. Đây. Đầu tiên là define cái temperature integer thì sẽ bằng 0 trước. Xong rồi chạm về temperature integer luôn. Thì mình sẽ for cái giá trị C in temperature chuyện này integrate into enter luôn. X cộng hoặc trừ xy.z để tìm được dấu chấm thì đọc ngược lại nhanh hơn đúng không? Reverse. SD character ấy. Character nếu mà nó là dấu chấm thì không đọc dấu chấm nữa. Nếu mà nó là dấu trừ cộng, nó phải cái là đầu tiên ấy, thì temperature đấy, anh em thấy không? Nó nếu mà dấu trừ nhá thì mình sẽ phải đào cái dấu luôn, nhưng mà nó không hiểu rồi, nó vẫn là temperature cộng trừ y này. Chắc là ok thôi bỏ qua. Chắc là nó không kiểu pro như kiểu Cloud 4.85 nữa. Cái này nó sẽ là kiểu model kiểu trên ít data này. Đóng dấu break. Trong trường hợp còn lại thì temperature y cộng bằng từ từ thì phải define thêm một cái mu đây để xem nó biết cơ số là gì. Multiple một để đọc ngược từ dưới đây mà đúng không? Temperature y sẽ bằng là cộng bằng y16 form lấy giá trị của character trừ cho giá trị của 0 thì mình sẽ ra luôn được cái character trừ giá trị của 0, mình sẽ ra luôn được cái ra luôn cái số đấy và nhân với cả cơ số. Sau khi đọc xong cơ số nhân 10. Ok, sau khi đọc xong rồi thì cái này phải integer đúng không? Y16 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 một cái này nó sẽ là temperature y temperature y này temperature y này cộng bằng con temperature integer này. Missing time, what the fuck? Này con vớt rồi anh em ôi form
Con bước lại Y32 vậy sau mình đi pha lại Y32 mà. Ok, thì bây giờ cái này nó sẽ thành pin đúng không? Station. Station dựng bên này, cái này cần phải lùi một đơn vị. Cái này cũng cần phải lùi một đơn vị. Đầu tiên sẽ là min e F64 xong rồi chia cho 10. Ờ, mấy này cũng thế. Xong chia F64 chia cho 10 xong chia cho cao. Nó thôi chia 10 cho cao. Mình cái này thì vẫn thế. Format. Vừa rồi là cái pa đấy chiếm 10%. Time của mình đã là 45 giây, 10% dạng đi chắc bây giờ còn 41 giây hoặc 40 giây. Cargo build time make sync code sang Ubuntu này và Ubuntu này. Then make 45 giây đúng không? 45 giây nhưng mà bây giờ 13%. Phải em map nói 4 là up point và F64. Up 364 thì sẽ là như nào? Bây giờ thay vì 123 đúng không? Đây, thay vì 123 thì đó. Ok. Thì nó 4. Năm 51 giây. Yes. Vừa rồi ở local là 55 giây, xuống 51 giây. Ở đây thì vừa là 46 giây. Đấy. Em cơ
10%. 46 bây giờ phải là 42 đúng không? Giảm hơi ít nhỉ? Estimate là 4.8 đó. À, đấy 44, 44, đúng rồi. Thế giảm được không? Nếu mà pa vừa rồi là pa vừa rồi em check là 10, vừa pa của anh em mình check là 13%. Nếu mà giảm được 13%, nếu giảm được hết 13% thì nó là 40 giây, nhưng mà mình lại thêm một cái mask cây nữa, một kiểu if else ấy. Mình thêm một if else nữa nên là nó không giảm được nhiều mấy. Mà vẫn được 4.6 second. Có mấy boost. Boost. Cái lại đi soi tiếp nào. Đi soi tiếp. Min. Vừa rồi anh em mình giải quyết được cái 7154 farm này, 7104 millisecond này. Thì bây giờ còn một cái điểm nữa là hai cái này. Nếu mà đây anh em thấy nhá, hiện tại anh em mình đang cho từng line vào một đúng không? Nhập cho cả cái file 12 GB vào một đúng không? 12 GB, một vector dài 12 GB này, 12,6 GB như này. Và cứ cả 12,6 GB này nó vào và nó sẽ đọc byte 1, byte 2, byte 3, byte 4, byte 5, byte 6, byte 7, byte 8. Đến byte 8 nó tìm ra được là đây là dấu số dòng rồi. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 lần check. 1 không phải, 2 không phải, 3 không phải, 4 không phải, 5 không phải, 6 không phải, 8 này. 8 đúng. Thì bắt đầu mới xử lý. Tuy nhiên thì CPU của mấy cái modem CPU của nhà mình ấy thì nó sẽ là theo cơ chế SIMD, cũng là single instruction multiple SIMD, SIMD, single instruction multiple duration. Đi là gì nhỉ? Nó là kiểu một một toán từ cộng nhưng mà có thể làm 5 cái trên 5 cái core cùng lúc. Đây, multiple data này. Tức là mình có một toán từ cộng này vào thì mình có thể chạy cùng lúc trên 5 cái byte, trên 6 cái byte, 16 byte, 32 byte tùy thuộc vào tùy thuộc vào CPU của anh em. Thì ở đây thay vì mình check từng byte một thì mình sẽ cố gắng dùng SIMD hoặc là dùng SIM. Phải check frame graph nào. Hash này nó chiếm nhiều. Check hash này chắc tí phải xử lý này. Pass. Bây giờ thay vì ok, bây giờ là Hanoi 5
Cập nhật ạ. Cập nhật bây giờ là xuống 44 giây. Cái 44 giây rồi anh em ơi. Thì bây giờ mình sẽ cần phải deploy by by in split thì là ha ha nói bắt đầu đúng phải chấm 9 chấm Vâng, cái nó lên mà đang sử dụng cái hàm map như thế này, và nếu mà mình sử dụng hàm map như này thì mình đang check xem là mình đang check từng byte một. Còn đâu nếu mà mình sử dụng Ruby trong Rust thì nó có em đây. Ruby thì mình sẽ sử dụng em sai thì bởi vì bind to bind này bởi vì bind to bind này nó sẽ thêm vào đi. Mình sẽ check nhá, một lượt mười sáu by one time. Một hai ba bốn năm sáu bảy tám chín 10 11 12 13 14 15 16.
Ừm, tại sao ở đây là 16? Bởi vì con chip của mình đang là Apple Neon ấy, thì nó sẽ là 8 bit, 8 bit thì sẽ là tương đương với cả 16 con. 8 bit một phát nhân lên ở 16 byte. Ui, mình không biết. Mình không biết bao nhiêu, tí thử xem. Ờ, ok, thì bây giờ thì quay về phần code nhé. Đây chính là cái ở đây. Em sẽ tạo một cái function let line truyền vào cái map của mình. Map thì là U8 và truyền vào cái vị trí pointer start hiện tại. Pointer start hiện tại thì nó có thể thay đổi, nhưng là mình sẽ là mutable. Mutable inside và chạm với cái vị trí tiếp theo, vị trí new line tiếp theo. Gì đây? Line time nói cho anh em một chút về cái line time trong Rust. Thì khi mà khác với các ngôn ngữ khác ấy, thì ở Rust nó không cần một trình garbage collector để dọn dẹp những cái biến không còn dùng nữa, mà thay vào đó nó sử dụng một cái cơ chế là ownership. Thì hiện tại đây mình đang truyền cả cái mmap file của mình vào và truyền cả vị trí ất là vị trí new line trước đó, và mình chạm về vị trí ất là vị trí new line tiếp theo. Ở đây mình đều đang mượn trực tiếp hai giá trị ất và map, và mình chạm về giá trị ất. Thì thằng trả về giá trị ất này nó không biết là khi nào thì tôi nên vứt vứt cái giá trị ấy đi và không còn dùng tới nữa đấy. Thì nó sẽ đưa ra một cái là live time. Thì live time này nó sẽ là báo cho trình biên dịch Rust biết là khi nào thì cái giá trị trả về này nó sẽ được được clear, bởi vì không được dùng nữa. Thế là mình như này thôi, đánh dấu là ông nào đánh dấu là ông nào còn tồn tại sau cùng thì sẽ trả về. Ví dụ như là ông này tồn tại được đến
thời điểm thứ ba, ông này đến thời điểm thứ tư thì ông này cũng sẽ tồn tại đến cái thời điểm thứ ba. Map new. Ok, mình sẽ đánh dấu cái vị trí ất này tồn tại cho đến khi mà ông Mát này ông ấy bị bỏ đi thôi. Bởi vì mình phải đọc đến cuối file mà. Ok. Let's rest sẽ bằng cái vị trí neckline vẫn là cứ cho cả cái cục map vào đây. Tôi tìm được cái vị trí ất rồi. Tôi trả về cho ông. Lần sau tôi truyền vào tập tôi chỉ đọc từ ất đổ đi thôi, tôi vứt đi cái đoạn phần trước đó tôi đã đọc rồi. Map. Let's new line sẽ bằng ipsy. Từ lúc làm data engineering rồi hay động vào hay đi contribute hay động vào Lipsy vãi. Em nè rest này chấm như này em sĩ chuyên này pointer đầu tiên pointer đầu tiên sẽ phải cắt về vị trí C void đúng không? C void và nó phải là cons này mình sẽ phải là unset unset cho đúng vào đây C void cái vị trí mình cần cách là nó c in và đồng thời truyền vào cái giá trị map này import c void Thế là mình đã tìm được nên là mình đã search 16 byte cùng một lúc bằng em tra để mình tìm ra được cái neckline rồi. Line sẽ bằng if neckline new line is null. Nếu mà null thì trả về rest byte gạch n đến cuối cùng không tìm thấy gạch n nữa chính là cái line cuối cùng. Ok, thế chính là cái line cuối cùng. No else mình sẽ bằng đen sẽ bằng
New line, new line. Yes. Cons. Puta. Oh, shit. Yes. S point. S point. Bị cái gì? Unsafe, ok. Oh, shit. Từ từ, phải search clip này mà. Oh, shit. Press pointer. Eo. Nếu mà tính được thì sai. Chạm đến rep em. Có là mình bắt đầu từ vị trí ất. Mình dùng Mchat mình search một cùng lúc 16 cái byte luôn. Và nếu mà mình tìm được cái vị trí vị trí tìm được vị trí ất này, search 16 byte và tìm được cái vị trí xuống dòng này, thì mình sẽ trả về từ cái vị trí, trả về cái file từ vị trí đầu này đến vị trí xuống dòng này thì chính là một cái line, một cái line của mình luôn. Chọn một vị trí line rồi thì chỉ cần len cộng một, phải cộng một bởi vì mình tìm được vị trí n, là ví dụ vị trí n vị trí 9 rồi thì phải cộng với một để bắt đầu cái dòng mới, là vị trí 10 là bắt đầu dòng mới, trả vào ất là vị trí mới mà trả về len. Trả về lại đây thì bây giờ line. Vậy thay vì out of scope khi neckline hoàn thành thì toàn bộ các dòng vẫn sẽ được lưu lại dưới dạng pointer ở trên stack và chỉ về line trên heap ạ. Cái này đang nói về cái phần pass hay là phần neckline nhỉ? Cái phần neckline thì đây, bây giờ mình sẽ debug cho bạn xem. Bản chất ấy, khi mà mình load cái Nmap ấy thì tất cả bởi vì mình đủ RAM mà, thì tất cả những cái 12 GB, 12,6 GB mình đã được preload hết lên cái virtual memory rồi. Khi đã được preload hết lên virtual memory thì mình sẽ là một cái dãy gồm 13 tỷ, như kiểu bạn tưởng như một cái vector gồm 13 tỷ element này, thì mình sẽ đọc từng một cái dòng. Và ví dụ neckline chẳng hạn thì mình sẽ trả về đúng cái line này đầu tiên thôi, trả về nó. Nhưng mà cả cái map này vẫn ở trong cái virtual memory nhé, mà mình chỉ trả cái pointer cái vị trí đầu tiên đến line và vị trí cái line, cái vị trí đầu tiên của line 1 và vị trí cuối cùng line 1 trả về, và mình sẽ xử lý ở trong cái line thôi. Cái line ở đây này,
Mình bây giờ sẽ phải tạo ra một cái biến ở vị trí ất là cái vị trí đầu tiên của dòng thứ n, và cái biến này thay đổi được sẽ là mu ất bằng vị trí không, bắt đầu dòng 1. Ờ, và thay vì dùng for thì mình sẽ loop cái này và left line bằng next line tại truyền vào luôn cái map vào cho mình nhá, luôn một cái map này. Và truyền vào ất, bởi vì ất này mình sẽ thay đổi liên tục mỗi lần scan nên nó sẽ phải là mutable, và mình sẽ thay đổi trực tiếp cái giá trị của cái ất này luôn. Mình sẽ cho cái này vào đây, nếu là empty. Ok, trước khi chạy 10 debug. Ok, debug thì rõ luôn. Ok, toàn bộ file này gồm có 10 dòng. Hà Nội 36.8 này, Tokyo 8.0 này, load toàn bộ vào trong mmap theo dạng vector U8 này. Bắt đầu vị trí ất nhá, line chuyển vào mmap và ất xuống dòng, mà trong next line này cả cái mmap này vị trí ất là 0 này, 0 này. Cái rest thì lúc đầu vẫn là cả cái file này. Đi qua em trả next line, kia đã tìm được next line này, nhưng mà next line không phải là null. Ok, tìm được len. Ok, line đây rồi, từ 72 đến 56. 56, 72 chính là chữ H, 56 chính là số 8 này. Và cái vị trí ất này hiện tại đang không đúng không? Thì chỉ bằng cái line của len cộng 1 để mình bắt đầu cái vị trí mới. Line của len cộng 1 chính là 10 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ok, xuống đây. Trở về. Ok, đã tìm được line rồi này. Qua tiếp này, vào đây tiếp này. Xuống này. Vẫn truyền vào cả cái map nhé. Vị trí ất của mình hiện tại là đang là đệ 11, chính là cái line mới 10 này, 11 này, bắt đầu line mới 11 này. Rest nó sẽ bằng từ vị trí 11 trở về đi, đúng không? 84. Đây, Tokyo này, T này. Sẽ tìm tiếp. Line 9. Cái line mấy đây? Từ 84 48 đúng không? 84 này, 48 này. Ok, ngon. Một tỷ dòng mic sync. Mic has mic bench. Chắc cũng không giảm được bao nhiêu, bởi vì vừa rồi là check từng dòng một. Bây giờ check 16 cái một. Cũng không phải check 16 cái một, mà tùy vào xem là CPU là dạng gì mà check, tùy vào là 16 hay 32 hay 8. Mic bench. Chạy nữa nha, xin các em đi vệ sinh nhá.
Cái dây chỉ có warm up ignore từ chạy ở local cái bị release. Cái release. Này xếp đúng không? Bọn này phải xếp đúng không? Ừ. Xếp này. Làm bà attack boundary arrow. Thì mình đang thiếu mình đang chọc ra ngoài cho nó làm mép một chút. Mình chọc ra ngoài mép một chút. Đoạn nào thử ở trong ngoài mem mình thử. Không, này bằng map nữa nếu mà lại em đi thì break split 2 nếu mà chạm về ăn xếp này. Cái này ra mình ăn xếp này. Y cái mới cho y này stars mark không không min nào giờ mình bị ai là u y 32 không bộ nhỉ? Không phải vì nó xảy ra khi mà mình đọc lệnh line thì nó có line thì ok có enter thứ dòng cuối dòng này. Có enter cuối dòng
Lifetime đúng rồi đúng không? Lifetime mình cho đầu tiên này, xong rồi lifetime vào map này, build thì ăn sai, U8. Nên này mặc ít lệnh này cái này cũng là xếp này. Cái này xếp bởi vì nó sẽ là luôn valid với mọi bài này. If I null have rest là mình đang tràn ra ngoài nghĩ là con máy mình hay là do ung điểm. Cao. Cao. Vâng. Hiện tại anh lưu toàn bộ. Dạ ý em là khi anh load hết trên virtual memory rồi thì hiện tại anh chỉ lưu toàn bộ giá trị đó. Thì hiện tại anh có chỉ lưu toàn bộ giá trị đó lại trên stack hay chỉ một phần định dạng rồi chuyển nhiệt độ trên heap ạ. Tại anh ý em là tất cả file measure TT của anh là đang load hết trên virtual memory rồi thì anh có lưu toàn bộ giá trị đó ở trên stack hay không, hay là toàn bộ đã được vào heap rồi. Thật ra cái này cũng khó khó nói ấy. Ý là mình không biết được xem là nó là stack hay heap ấy, bởi vì những cái dữ liệu nguyên thủy thì nó mới được lưu trên heap, còn đâu những cái dữ liệu mà kiểu string thì bắt đầu nó mới lưu cái địa chỉ trên heap thôi, còn đâu cái giá trị thực thì sẽ được trỏ lên stack. Ở đây thì virtual memory của mình đây được này. Đây khi mà virtual memory của mình là hash, không đây nhìn luôn vào đây này, ví dụ cái hash map thì có vector u8 không, thì bản chất ấy, thì cái vector u8 này nó là lưu ở stack nhé, không phải heap đâu. 50 giây user time 33 giây maxing make it hash ban. À đúng rồi, em nói đúng. Hiện tại nhá, anh đang lưu làm vector U8 này. Là nó đang ở trên stack này. Nó đang ở trên stack rồi. Nhưng mà khi mà mỗi lần nó get mutable, nó tìm ra một cái entry key ấy. Bản chất khi mà cho một cái key, insert một cái key vào hashmap thì nó sẽ có một cái hàm compare. Thì bây giờ nó compare cái vector này với vector này thì nó lại kéo thêm hai con trỏ xuống từ heap, hai con trỏ của vector 1 và vector 2 ở trên heap kéo xuống stack ở đây, và nó compare hai cái value với stack với nhau thì cái bước từ hai vector ở trên heap này, hai địa chỉ
hai địa chỉ của vector trên heap này kéo xuống đến stack và compare hai giá trị value stack thì nó sẽ tốn thêm phần này. Thì có thể mình sẽ thay vì lưu cái vector U8 này thì mình có thể mình làm một cái hàm để mình convert hết những cái U8 này thành một cái giá trị nguyên thủy để cho này lưu được trên stack. Cũng đúng, cũng được. Còn cái giá trị value này, ví dụ từng giá trị nguyên thủy này sẽ là lưu trên heap này. Bao nhiêu? 35 giây. Tuyệt vời. Cái này gì nhỉ? Tìm là gì bây giờ ta? Replace split by chả là 35 giây. 35 35.2 nhân nhân 10. Ba năm giây. 35.1. Ok, 35.1 này. Bây giờ mình sample record. Còn cái điểm nào nữa nhỉ? Bây giờ vẫn là cái hash map này vẫn đang tiêu tốn nhiều này. BG convert thì không nói này, bắt buộc này. Next line hiện tại mình vừa làm xong tạm thời đấy này. Em tra là ngon rồi. Mà chắc em tra này chính là cái SIMD bên dưới. Nhưng mà tí thử SIMD trực tiếp xem như nào. Pass temperature. Cái pass temperature này cũng để tối ưu được, chắc để sau bởi vì nó đang cũng chưa nhiều. Ok, bây giờ sâu sang một lý nhé. Frame grab này. Cái bây giờ hàm của như mình đã chuyển từ rất nhiều từ cái cũ và chuyển thành 4 cái chính. Make line này, hashmap này, đây. Hashmap này đang chiếm nhiều này, 44%. Make line này thì đang dùng mchan này, vừa tối ưu được một này. Cái gì đây? Pass temperature hiện tại cũng đang là 7,1% này. Ok, nói về những biến động của hashmap nhỉ? Hashmap. Hashmap. Hiện tại mình đang dùng default hash. Default hash này thì nó làm rất nhiều việc, ví dụ như là random ra một cái sheet này. Hash one này, hash one xong rồi vừa đi với gì đây? Hash one. Hash init. Default hash, đây default hash này rồi. Default hash làm gì đây? Sẽ random ra một sheet. Default hash sẽ làm hai việc là tìm ra length prefix và chạy random default hash. Xong bắt đầu mình wipe vào trong và mình tìm ra key. Từ từ nói luôn, giải thích luôn về hash nhỉ. Chắc kiến thức này thì mấy anh em bạn bè senior cũng đều biết hết rồi.
6 uh, hash function hash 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 function tìm cái image đã cái em này hash function đây rồi, copy image. Chuyển sang kiếm cái nào nó đây, copy image. Đâu, đây vẫn là đâu, đây là ảnh rồi, ngon. Thì hash function, hash bản chất của mình là đang là lấy từng cái key là không phải cái này đâu nhá, nó là lấy từng cái key là từng những cái địa chỉ U8 station name, lấy từ U8 của station name, lấy từ U8 của station name sẽ đi qua một hàm hash function, và mỗi một hash function này sẽ ra một cái mã QR, và khi mà mình look up hash function thì mình scan cái mã QR đấy để mình tìm ra giá trị value. Nó kiểu là đi siêu thị mua hàng ấy, mỗi một cái sản phẩm nó sẽ được hash thành một cái QR code để mình scan cái QR code đấy để mình ra được cái giá tiền. Thì hiện tại anh em mình đang dùng cái default hasher, mình đang dùng một cái default hash function. Mình đang sử dụng một cái default hash function. Default hash function này thì nó đang làm khá nhiều thứ, ví dụ như là nó sẽ random seed này, random seed, wrap length, để avoid collision. Anh em hiểu nếu mà hash function nó không đủ tốt ấy, thì đôi khi những cái sản phẩm mình mua ấy, nó sẽ là trùng một cái QR code, và khi mà trùng một cái QR code này thì nó là một hiện tượng gọi là collision. Collision cũng nghĩa là khi mà xảy ra collision rồi thì collision cũng nghĩa là hai sản phẩm có chung một QR code, và khi xảy ra hiện tượng collision này thì thằng hash function nó sẽ phải look up back ngược lại về cái key của mình để tìm ra đúng cái value. Thì cái default hash function này nó đang cố gắng để làm rất nhiều thứ, để vừa là để bảo mật cho cái hàm hash để mình không thể reverse hash function để mình tìm ra được cái công thức của nó, và thứ hai là để mình nó sẽ cố gắng tránh các trường hợp collision nhiều nhất có thể. Tuy nhiên đấy thì của anh em mình thì không nhất thiết là phải làm như thế, mà mình có thể sử dụng AHASH. Mình có thể sử dụng AHASH hoặc là FastHash ở trong Rust. Không phải, nó sẽ là AppHash. Mình có thể sử dụng hai cái hàm hash này để cái hàm hash function của anh em mình nó có thể nhanh hơn. Thì Ruby thì có thể dùng AHASH hoặc AppHash. Nhưng mà mình thì nó không được use
external mà mình lại không được sử dụng external lib trong cái đề bài. Đây, không được sử dụng external lib trong đề bài, thế là mình không thể mình ép hai cái lib này vào để mình dùng được. Tuy nhiên, thì mình có thể đọc AH hoặc là fasthash để mình xem là cái logic của nó là gì, thì mình có thể mimic, mình tự implement AH hoặc là hashmap trong cái hàm main của mình. AH trước đi. Quickly provide high quality hash where not predictable knowing the key. AH. Phải vào GitHub mới được. Lib new hasher, đây rồi, tìm hasher. Hasher default AH random state pick key. Bọn này dùng pick key này. Pick key luôn, pick key thì nó sẽ đây là dùng pick key và random 4 key với nhau. Ok, mix random 4 key nhau, ok. Nó mix 4 key vào với nhau. Còn nó fx hash thì sao? Fx hash roast app. Ủa, được á. Hash build hash builder build hash new default hash build hash implement hash on. Không ngon lắm. Ok, quay về hash AH đi. AH thì chỉ là đơn giản là mix 4 key với nhau. Mix 4 key. Fix it. Ok. AH thì nó sẽ là lấy 4 cái key và mix lại với nhau. Thế của anh em mình như nào? Thì của anh em mình bây giờ sẽ là implement simple as no need to care bằng security. Nhưng mà một cái simple hát không là cái array security thì mình sẽ cần thì sẽ là lấy byte của byte of station name chăng, và mình sẽ
So mic, ok. X bài của station cho nên mình không biết là nên chọn x bao nhiêu. U8 83. Sau đó thì mình sẽ sau đây mình sẽ rotate rolling hash này. Sau đó mình sẽ so với cả station chunk này. Xong rồi mình sẽ wrapping by multiple by x by y bằng một số mũi y multiple by y đúng không? Mix ok multiple default 44% đúng không? Ok. 35 giây. Sao? Ừ. Check xem ai comment đã. Không cấm biết lại nguyên cả cái clip à? Thôi vứt lại. Mình chỉ dùng một cái file main này thôi mà. Mình không hay là copy cả clip này vào xong dùng AH nhỉ? Thôi chắc chỉ cần minimal version của AH thôi để thử viết một cái minimal version của AH xem nhỉ. Đầu tiên là phải bởi vì mình sẽ multiple đúng không? Thì là mình sẽ phải define một cái const và hash multiple đó. Không phải u sai phải nào? U64 lấy bừa một cái multiple gì đó đi. X 517 cc từ từ lên mạng kiếm một cái bừa một con U64 rồi phát. Ờ, 517 cc thật ra cái multiple là lấy bừa một số đi. Lấy cái này đi. Bây giờ phải define nha. Struct custom hash cũng có là
chuyển vào là U64. Cũng cần luôn struct của custom builder hash. Vẫn phải cần builder. Mà bây giờ mình mới bởi vì mình override default hash function mà đúng không? Thế là mình sẽ phải implement build hasher for custom hasher builder này. Ok. Type hasher bằng custom hasher. Func hasher chuyển vào cell. Cái này không đúng. Cái này cell hasher. Mà mình sẽ trả về custom hasher và lấy con acid U64 lại lấy được một số đó phải xa xa về cái số multiple ra để nó đỡ bị random một số này đi. Và mình sẽ cho vào sheet vào đây. Như thế là sheet thật giống. Ok, hasher thì cần phải implement mấy cái trêu nữa, gọi là interface. Hasher đi vào mấy cái interface. Cần cái gì đây? Cần implement trêu là hasher đúng không? Implement hasher for custom hasher. Hasher này có gì? Implement member. Ok, chỉ cần hai này đúng không? While finish. Ok. Finish thì chỉ cần trả lời cell not zero. Right thì cần phải set station name one time này. Name thì name dài nhất. Name dài nhất như này thôi thì sẽ vẫn fit vào một cái trang thì most would fit. Cái miệng mình sẽ là left trong my oh
À, bias này nó là một cái station name của mình á. Thì bây giờ bản chất mình đang viết hàm hash, implement y cho hash là mình đang tự định nghĩa ra cái hash function của em mình ấy. Thì đang mimic cái idea của a hash. A hash thì nó là mix này, xong so này, xong multiple này, thì mình cũng thế. Nhưng mà chỉ sợ bị collision thôi. Cứ test thử e trong 8. Cái e trăng này như kiểu là station bên em mình có 17 ký tự, trang 1 là 8 ký tự, trang 2 là 8 ký tự, remainder là cái ký tự cuối cùng là ký tự 17 là một ký tự. Thì mình cũng phải giải quyết cái ký tự cuối cùng đấy để mình thêm vào hash. Ờ, không biết là 8 có ok không? Một tí tôi linh thử lên 16 hay mà 232 nào. Ồ, trăng in trăng là cell chấm mix mix này tí implement 6 nhá. 6 từ phong negative by trang này. Và nếu if reminder empty is not empty thì lấy last reminder này cho vào 8 và lấy last reminder length copy slice cell mà cũng ok. Word 17 ký tự cho vào trang 1 mix, trang 2 mix, last là một ký tự, lấy tìm ra đúng cái last một ký tự đấy và cũng mix luôn. Bây giờ mình sẽ implement custom master này, implement cái hàm mix mutable cell và input 64. Đây bây giờ đây mi make a last idea AH là cell của không này, chi của không này và bắt đầu cũng rotate cell vị trí của không rotate lên, rotate mấy ký tự 5 ký tự đi, so với cả so với cả không phải cái này, so với cả value đi. Value xong bắt đầu mình sẽ multiple lên. Thật ra thì chả cần phải multiple nhưng mà kiểu sợ bị collision ấy, nên là cứ hash nó chuẩn chỉ một chút. Chúng mẹ multiple cái này thì như này luôn. Những cái logic mà kiểu trong một dòng này ấy, thì thay vì cho ra một cái function riêng biệt, một cái function riêng biệt khi mà bất kỳ program nào cũng thế thôi, function A của function B của function C này thì sẽ tạo ra một loạt các stack. Ví dụ khi mà function A xong thì sẽ
nó sẽ có một cái meta tag cắm vào đây là tôi sẽ trả về cái giá trị gì. Tôi sẽ khi mà có cái giá trị ấy xong thì tôi sẽ nhảy ngược lại để tôi trả về cái function nào, và cái function đấy đang ở trong stack nào. Thì những cái việc làm đấy thì nó cũng sẽ bị hơi tốn thời gian, để máy mỗi lần nó cứ nhảy ngược lại để chơi lại stack để xem là cái function nào nó gọi là function A đấy. Thì mình inline luôn thì cái thằng hàm bright này như kiểu là nó sẽ có một cái mix inline trong đây luôn ấy, thì nó đỡ phải gọi. Lý thuyết là thế còn đâu, tí chắc thử xem là có nhanh không. Ờ, ờ, ok, hàm hash này đã được hình thành rồi này. Thì bây giờ thay vì thay vì new thì mình sẽ phải là with hasher custom hasher. À, đâu? Hasher builder. Hasher builder. Custom hasher builder. Expect random state file custom builder. What the fuck? Cái này which custom builder hasher. Đề bài nói là sẽ có 10.000, đề bài nói là có 10.000 station name, unique station name. Station 10.000 đúng nhỉ? Station capacity 10.000 station capacity. Custom header build custom. Expect random state. Let's mean after or fast build I has a build has sell as custom show. Xem không đây rồi này đúng không này? Bye bye. Trở về U8 Y. Sell 164. Phải không? Implement custom hustle inline như sell value U64. Không thật lắm rất là buồn. Ủa? Đúng không mày nhỉ? Hustle S. Expect random state file custom hustle.
Ba. Anh em xin phép đi search vẫn nhá. Acceptors path. Mã không cầm nguyên. Mình có collection has set expected default view type but path assign subtract even on customer rồi. Thế là mình thiếu hàm lưu à? Implement lưu rồi mà. Copilot đây không nhỉ? À, sao? Bị thiếu hàm lưu à? À, à, mẹ. Hóa ra là không. Hóa ra là bất cái hàm new đi thì mình phải đổi nó về ngược lại thành mẹ đổi ngược lại là Nasmart trừ ra một cái trừ ra một cái này placeholder này là um, bởi vì cái with capacity in header này nó bắt truyền vào ba giá trị KVS này, key value s là cái này, key capacity. Gọi là key value và hash function mình phải cho một cái placeholder vào đây để truyền vào cái hash custom hash faster. Ok, bây giờ cargo view cargo type nó đồng thời thì cũng mixing con Ubuntu của mình này make make batch vừa rồi là 35 giây thì bây giờ chắc là xuống được tầm 30 giây. Đói quá anh em ơi. Nốt cái này ăn cái gì phát. Ui 15 giờ 27 thì ở Việt Nam là 1 giờ.
47. À, đâu đâu. 47 là do load time của em á. 30 giây. Vừa rồi là 35 giây. Ok, 30 giây đúng không? Được bao nhiêu giây? Đây rồi. 30 giây. Hà Nội 6. Hà Nội 6. Replace default answer by custom answer 30.4. 35 giây xuống còn 30 giây. 5 chia 35. 1 phần vậy là 1 phần 7. 10 chia 7. 10 mấy phần trăm? Tầm 10, 12, 13%. 30 giây này. Mình push. Cây. Không đếch thôi. À, đương nhiên là bây giờ mình bây giờ mình đang chạy trong một con CPU thì bản chất nếu mà bây giờ mình mà bật multiple thread lên thì kiểu gì nó cũng sẽ nhanh hơn đề bài là cho dùng 8 core đúng không? Thì 8 nhân 5, 8 là 40. Nếu bây giờ lại dùng multiple thread thì lấy 30 chia 8 thì có chắc cũng được. Nếu mà dùng multiple thread thì giờ chắc còn 4 giây rồi, nhưng mà thôi, mình sẽ để cố gắng để chạy trong một cái CPU cho nó nhanh nhất. Xong rồi thì bắt đầu mình mới sử dụng multiple thread. Quên đi chạy sample à? Chạy sample report xem là còn làm cái gì nữa. Thì xong rồi ta xong hết rồi. Cây có rồi đúng không? Từ từ check. 7. À, 10 giây. Có 30 giây này. Saperly thì bên đang nói gì đây? Next là next line này, bỏ qua này. Custom hash. Đó, nhanh hơn rồi. Vừa rồi chiếm 47 hay 5 mấy phần trăm nhỉ? Thì bây giờ xuống còn 8% luôn. Custom hash của mình thật ra là vẫn chưa nhanh mấy nhỉ. Custom hash builder này. Get mule này. Hash builder. Hash one. Right. Copy from slide. Đây này. Cái vừa rồi
Ừm, bạn sai bạn ấy có hỏi này thì do mình lưu cái vector là vector U8 ấy, thì bản chất vector U8 nó sẽ chỉ lưu trên heap là địa chỉ thôi. Còn đâu nếu mà muốn lấy giá trị thực value thì vẫn phải chọn xuống stack và bắt đầu lấy được cái value trong stack rồi bắt đầu mình compare hai đấy với nhau. Make line cũng vẫn nhanh hello. Pass temperature thì ok này. Make line. Ok. Make line thì mình để chạy con hơn đúng không? Make line này thì mình đang dùng make line này thì mình đang dùng make line mình đang dùng emcha. Nếu mà mình thay emcha bằng cái SIMD thì chắc sẽ nhanh hơn chút. Ok, make line đang 43%. Ok, thế bây giờ SIMD đi make new line thì SIMD thì nó cũng khá là giống với cả emcha thôi. Nó cũng cùng là kiểu thay vì compare từng byte một ấy thì nó sẽ compare trực tiếp 16 byte với nhau hoặc 16 byte với nhau. Ví dụ ở đây mình có input là cái station name nhiệt độ nó này, xong rồi đến dòng thứ hai là Hà Nội này. Thì nó sẽ cho đánh index cho cả 16 cái byte này. Sẽ có một cái toán tử là so sánh là có bằng với cả dấu xuống dòng hay không. Nếu bằng dấu xuống dòng thì nó sẽ trả về cái giá trị xuống dòng. Đôi khi trong một line ấy nó có thể xảy ra là hai cái xuống dòng cùng một lúc nên là mình sẽ review min để mình sẽ tìm ra cái dấu dòng đầu tiên. Trong Rust ấy thì nó có stable SIMD Rust nail on. Yeah. Đúng rồi. Trong trong Rust thì nó sẽ có hai cái là một cái là stable library thì nó đã hỗ trợ SIMD cho cái trục neon của Mac rồi. Loại thứ hai đó là loại SIMD mà dùng cho được cả Mac với cả Linux thì hiện tại nó đang ở trong quá trình experimental thôi. Ninely nó sẽ là chạy cross platform này và cái này chạy trên con ARM của mình thôi. Ờ, thì bởi vì mình đang public cái repo này mà, thế là mình nghĩ là mình sẽ phải sử dụng cái Lively SIMD để có gì anh em khác cron về để chạy. Nhưng mà trên Windows thì chắc mình sẽ implement sau. SIMD trên Windows thì nó sẽ hơi khác khi mà chạy trong nhân Linux. Ok, thì mình sẽ dùng SIMD version experimental nhé. Cái neon này thì mình cũng đâu rồi, có neon của Mac đây, ARM đây thì vào đây vào document thì mình sẽ biết được các function của nó sẽ làm gì. uh, U64 document. Ủa, cái thư viện ở đâu vậy? Ở bọc à? Bởi vì mình dùng SIMD Lively mà. Ờ,
Nên là trong con Rush này của mình, trong con Rush này của em mình thì mình đã tạo ra cái Riley đây rồi. Thì bây giờ mình sẽ dùng sim của Riley nhé. Trước đó thì mình nghĩ là phải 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 trước đó thì mình nghĩ phải tạo ra một cái nên dùng native CPU nhỉ. Mình đang suy nghĩ là nên dùng cái native CPU không á, một cái annotation của Rust. Ừm, ờ, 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 ờ. Vẫn phải dùng đấy. Mình đánh dấu là variable config chấm trong đây thì mình sẽ build thì mình sẽ annotation luôn là bằng là chạy nó sẽ là chữ C này, ghép CPU sẽ bằng if. Đồng thời thì mình cũng liên tiếp mà để nó chạy trên đúng con CPU con Mac này của mình, và đồng thời nếu mà người khác clone mẹ cũng chạy trên native CPU của họ. Ok được rồi này. Bây giờ sim đi cho next line đúng không? Kèm trong đây. Next line bây giờ thay em trai bằng sim đi. Để thay được em trai bằng sim đi thì vẫn chuyển vào như này. Next line. Còn len ưu sai bằng 16. Nhưng mà con Mac thì chạy 16 nhưng mà con Ubuntu thì không biết chạy bao nhiêu nhỉ? Mình giống Apple Neon ở đây đã. M khai am 64 là 126 bit neon vector bằng với cả 16 byte. Mà Ubuntu thì tí đến bạn search Ubuntu sẽ bao nhiêu? Con Splat thì hàm Splat của mình sẽ là 8x16 này, 16 cái U64 này, len là 16 mà đúng không? Thì mình sẽ compare 16 cái một sẽ bằng U8x16 Splat của
Nào, portable SIM đi. Về căn bản. Ok, portable SIM đi. Khi mà đã có len nội bài của Cindy và Splash rồi thì mình sẽ ok, net reset thì vẫn bằng map bắt thôi này. Đoạn này thì mình sẽ không dùng nữa, xóa đi này. Bây giờ mình sẽ cho cả cái file vào, split ra từng trang thành 16, mỗi trang 16 thì sẽ mỗi trang 16. Ok, let chunks remain là bằng split rest. Không phải, là e chunk và truyền vào len lang thì file truyền vào đây bây giờ sẽ không cần truyền vào này mà mình sẽ for in chunk chuyện này interpreter bằng chunk không cần in chunk. Địa chỉ trong in chunk interpreter ít này mà có first tích 16 from array truyền vào chunk xong bắt đầu một chunk này sẽ equal với cả slash này. Ok, sim đi equal với cả slash về giá trị đầu tiên first set thì sẽ return mình cần định vị trí đầu tiên thôi, y sang đang cộng với cả first match. Thì bây giờ ở đây mình sẽ chỉ cần chuyển về địa chỉ nhầm vị trí của cái site thôi. Đâu này mình sẽ không cần phải live time nữa. Mule add thì mình cũng không cần phải thay đổi giá trị nó nữa. Add ở đây thì mình cũng không cần thay đổi giá trị nó nữa này. Cindy trong enchantment for e chunk in chunk internet
Right. If left first match. U số 16. Alright. Nếu mà không thì reminder đấy đúng không? Trăng Scotland này. Sao với Len đúng không? Bắt đầu lấy reminder iterator iterator lấy cái vị trí position cộng vị trí cc bằng map. Ủa sao Simbi nó chưa nhảy vào? Simbi. Ok, xong làm deck lại của Simbi này. Ơi ơi Simbi xong bắt đầu. Bây giờ thì Red Bull không. Thay vì loop thì bây giờ mình sẽ là khi mà cái ất này vẫn còn nhỏ hơn cái gang, đó là khi mà ất này nó đã đến cuối dòng rồi. Why? Không phải cái này. Khi mà ất nó còn nhỏ hơn map gang thì new line ất sẽ bằng ất cộng 10 đã chỉ ất và next line thì sẽ bằng là map từ ất này đến new line ất đến new line ất một được up join gần line như này và vị trí một ất nó sẽ bằng new line cộng 1. Ok, debug đấy nhá, debug xong chuẩn nhá. Cái bằng không này ất mà vẫn còn nhỏ hơn map đen này. Đi vào deck new line. Đây là đang đang muốn nhảy vào đây luôn. Vô đây đi em ơi. Vô đây đi. Ê. Map vẫn là chuyển cả file bên này. Ất được không này. Rest thì sẽ bằng từ vị trí ất đổ đi này. Chăng reminder là lấy 132 chia cho 16. Lấy kết quả và lấy phép dư. Ok, chăng thì đây có là 132 chia cho 16 thì ra được 8 chăng. 8 chăng và dư là 4 reminder. 4 số 56, 46, 50, 10. 46, 56, 10. 10 này. 50,
46, 56 này, đưa ra đúng 4 ký tự này. 3 ký tự này cộng với cả một cái số dòng là 4. Xong bắt đầu cho chăng này vào 1 này, cho cái chăng đầu tiên vào. Cho chăng đầu tiên vào. Và compare cái chăng đấy với cả cái xuống dòng của anh em mình xem là có cái nào là xuống dòng không, xong bắt đầu tìm ra cái vị trí xuống dòng đầu tiên. Và sau tìm vị trí xuống dòng đầu tiên là vị trí số 10. Thì lấy 16, đây là cái đầu tiên mà. 1 này. 0. 0 nhân với 16 cộng 10 là ra giá trị xuống dòng đầu tiên là 10. Ok, 10 này. Đúng rồi, 10 này. Xong rồi tìm ra cái line là 10 ký tự 72 đến 56. 72 đến 56 chính là 72 này, 56 này. Ok, lại tiếp tục đi vào tiếp này. Ok, nên bắt đầu từ 10 rồi này. Thì bắt đầu vị trí tiếp theo. Map bắt đầu bỏ qua dòng đầu tiên này. Mình thiếu cộng 1. Mình thiếu cộng 1 thế này. Đó là sau khi giải quyết xong cái bài đấy rồi thì mình phải là không phải new line nữa mà là new line cộng 1. Số dòng tiếp theo, ok. Chặn nó lại. Chạy thôi. Cargo new release. Mà ung tùi bao nhiêu nhỉ? Đang để MacBook là 16, len là 16. Từ từ. Cái vào new release này. Treo. Em. Ung tùi bao nhiêu ta? Check xem. Ủa. Sao cái này mình lại trắng xóa rồi. Em đợi xíu. Sửa lại cái display capture nhé. Windows. Ba lỗi. Bị lỗi ấy ạ. Thêm một cái display capture. Chọn là 27 giây. Cái sim đi thì còn được 27 giây này.
giảm được 30 giây hoặc 27 giây 10%. Nhưng mà mình đang nghĩ không biết Ubuntu có dùng len là 16 không? Không biết Ubuntu có dùng len 16 nhỉ? 27 giây, 27 giây em nhá. Được, bạn lên search ờ, lên search Ubuntu thì bao nhiêu len? Ubuntu CPU len LAN. Em đợi một chút tôi đi check xem là Ubuntu len là bao nhiêu nhá. LAN là bao nhiêu nhá. Biết ngay mà Ubuntu nó dùng len LAN LAN khác nên là nó sẽ chậm hơn, mặc dù SIMD nó đã cải thiện được rồi. Ừm, đây có cái lệnh này chuyên để check ờ, 36. Ồ, thì cái này là một phần 36. Mà 36 có thường quá không nhỉ? Vì một cái station name nó cũng không dài đến nỗi thế. Nhưng mà bởi vì mình phải dùng đúng LAN cho CPU instruction thì mới tận dụng được đúng CPU. Đó đâu? AVX 512. AVX 512. Ubuntu ờ, là AVX 512 thì sẽ là bằng với cả 64. Chắc CMD nó sẽ không ngon trong đây đâu. Bởi vì station name của mình cũng ờ, không đến nỗi dài như thế đấy. Cứ để thử trên thành 64 nhé. Yeah. Thế thì tất cả các này phải đổi thành 64 à? Vâng, rồi cứ thử 64. Oh,
Đó, ok, 16 tư nhá. Mình sẽ bây giờ mình sẽ không chạy ở local nữa mà mình sẽ nhảy về bên phía Ubuntu để chạy. Ok, cho chạy lúc nha. Nhị xin cái em ơi. Đến nước rồi. Thế lại xong rồi. Ai? Ôi, ôi 64 giây mà lên 35 second cơ. Cái đoạn CD cũng không ngon lắm nhỉ. Lúc lấy CD 16 ấy. Cũng đúng. Tại vì bình thường station nó khá là ngắn ấy. Station name nó cũng khá là ngắn ấy, không phải nó phải dùng đến CB64 ấy, dùng CB64 thì nó bị compare, nó bị thừa quá. Ví dụ như là bây giờ tôi chạy CD 16 thì đấy là vị trí thứ 8 mà tôi đã tìm ra được cái xuống dòng rồi. Nhưng mà tự nhiên lại phải thêm mà tự nhiên lại phải thêm tự nhiên phải thêm hơn 30 trang nữa để compare compare cái xuống dòng. Thế thôi, quay 16 nhá. Sáu, 6, 16. Em vậy thôi nhá. Vậy xin đi đấy, đây, chứng tư. Thật ra sẽ Ubuntu là 29, mình nên follow theo Ubuntu không? Mình lấy trung bình thì 28. 28/3. Commit input. Vừa rồi mình đang mấy rồi nhỉ? 17, đúng rồi. 777 17 sim đi commit input. Push. Mình chạy sample đi xem là thiếu gì không. Sample đi xem là còn.
Optimize được cái gì không? Đúng rồi, Cindy nó cũng không phải lúc nào nó cũng là một cái món ăn nhỉ? Nếu mà chạy trên Mac thì nếu mà chạy trên Mac thì mình dùng Neon Neon Simi trực tiếp của bọn ARM này thì ngon hơn đúng không? Nhưng mà đâu phải ai cũng bởi vì mình put lên public mà đâu phải ai cũng dùng Mac để chạy đúng đúng đâu. U8X16 ơ, U8 à? U8 á? Ừm, Lookup table, move factor, nếu mà dùng CMD của bọn Neon này chắc là sẽ nhanh hơn. Nhưng mà thôi mình dùng Portable CMD để mọi người mà chạy được trên máy trên Linux. Ok, bây giờ ừm, deadline vẫn bị hơi lâu, vẫn 41%, deadline 41%. Ơ, hình như là bây giờ mình đang ừm, mình phải tối ưu CMD này. Ồ, biết là CMD. Ừm, Hiện tại thì CMD thì mình đang là at least CMD của mình đó là select này, hai này select với nhau này, xong rồi mình sẽ redeem min này, thì đi min, nhưng mà thay vì select với redeem min thì CMD ok, thì thay vì select cộng redeem min thì mình ruby chỉ cần first set thôi, first set xem là cái first value virtual value name length true value là ờ này đúng không, hiện tại mình xin đi này first set này, bắt đầu mình first set rồi, vẫn là review lên đúng không, first set ừm,
nó muốn first set để nhanh hơn trong 64 thôi chắc Maxim đến đây thôi. Sorry anh em, tôi vẫn không biết vì sao mà CD trong Ubuntu nó lại chậm hơn như vậy. Ờ, nhưng mà bây giờ kinh nhất vẫn là để mai được cái copy from slide này cũng tốn nhiều thời gian ghê. Next line chạy đúng rồi này. Next temperature pass temperature bằng 3.600. Ủa cái hash này nó kiếm nhiều thời gian thật đấy. Đói quá. Ờ, ok. Đây về code anh em nào. Hiện tại mình nghĩ đến cái hàm này. Pass temperature. Và split view này. Anh biết gì không? Cái hàm check xem cái hàm này. Cái hàm split check cái dấu phẩy chấm này nó đi ngược byte từ cuối cùng về cũng là nó check cái cuối cùng không phải, cuối cùng nữa không phải. À đúng rồi, bây giờ nhé. Bây giờ cái hàm check cái dấu semi này nó đang check từng byte từ temperature của anh em mình là sẽ là dấu cộng dấu trừ hoặc là không có dấu gì này x y chấm z thì cái hàm semi này nó đang check z này dấu chấm này x y này xong bắt đầu đến dấu trừ hoặc là không có dấu trừ này xong mới tìm đến dấu semi thì thay vào đó thì mình có thể có một cách còn worst case ở đây là check 5 lần liên tục check 5 lần mà mình có thể tìm một cách là bỏ qua cái dấu cuối cùng và dấu chấm chỉ check 3 trường hợp là nó rơi vào đây đây, đây. 8.8 này worst case thì là sẽ là 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 3 4 5 đúng rồi. Temperature chỉ có thể có 3 trường hợp. Một là chứa 3 ký tự. Một là 3 ký tự, hai là chứa 4 ký tự 1 2 3 4 hoặc là 3 ký tự này, 4 ký tự này, hoặc 5 ký tự này, 1 2 3 4 5.
có thể rơi vào một trong ba trường hợp này thôi. Thì semi ở đây cũng chỉ có thể rơi vào ba trường hợp, không, một, hai, ba, cũng thể chỉ rơi vào ba trường hợp là ba, bốn hoặc là năm. Thì thay vì mình phải check từng từng cái một như thế này, thì mình sẽ viết một cái function để mình check split. Đây là một điểm này. Nốt vào trong web bên nốt vào trong này đã. Nốt vào trong đây đi đã. Is nó là is thì bây giờ mình đang like bài to bài đúng không? Nhưng mà when looking at input file, we only have three case, đó là length cũng tem này bằng là 3 này, o 3 này, o 4 này, o này 5. Thì to be thì sẽ là to be là yên gì đi ạ? Ok nhá. Chẳng lẽ lại dừng stream ăn đói quá hay là ăn trên stream? Thôi, nữa. Bao nhiêu giây rồi nhỉ? 27 giây à? 27 giây thì bây giờ mà chạy đến 8 co thì cũng ngon ngay. 84, chạy đến 8 co là 4 giây ngay. Lại từ từ phải nốt là current time. One in one in one thread. Plus to be. Ăn trên stream đọc comment đi anh. Ok. Rồi, nốt nốt cái phần này. To be thì mình sẽ là only text three case. Đây là một cái này. Cái thứ hai mà mình nhìn thấy là cái hàm pass temperature ấy. Pass temperature thì nó đang sử dụng đang dùng AI pass temperature đang cây này, xong quen này. Nhưng mà anh biết đấy, khi mà dùng cây quen ấy thì hệ thống nó sẽ không phải là đến này mẹ
thì CPU nó sẽ auto uh, predict the brand duplicate and recompute one brand that it hình likely to go into, nhưng mà if not, is not, it CPU will recalculate the as brand. No, CPU will drop on the recompute and recalculate the as a brand. Thế trong trường hợp mà cái brand này bị tính sai chẳng hạn, thì CPU nó sẽ phải lội ngược lại về cái brand, lội ngược lại và nó sẽ tính toán lại cái brand này. Thì đây là một điểm khá là tốn tài nguyên ấy, nên là đôi khi trong lập trình ấy, nhất là khi mà lập trình thuật toán hay lập trình về dữ liệu lớn mà mình đang làm ở công ty ấy, thì mình rất muốn tránh cái if else hay KUL này nhất có thể. Nhưng mà trong hệ thống API hay là các hệ thống không cần phải có độ trễ nhỏ ấy, thì đôi khi viết KUL nó sẽ dễ hiểu, hình dung hơn cho những cái người maintain về sau. Thế là nó cũng như kiểu cái trade-off, một cái là read ability và một cái là faster. Thì ở đây bởi vì anh em mình to be no brand hay là brands thế nào mà ở đây mình sẽ có hai việc cần làm ở đây là mình sẽ tạo một cái hàm asplit và check 3 trường hợp, và một cái là sửa hàm pass temperature. Ok, let's go. Pass temperature trước nhá. Pass temperature thì cũng match case là match case được bản chất là một cái if else mà. If else thì nó vẫn là brand mà. Nếu mà brand thì ví dụ như CPU nó nghĩ là brand 2 nó sẽ là true chẳng hạn, nó tính cho cái brand 2, nhưng mà nó tính toán hết một loạt các brand 2 rồi. Nhưng mà nếu mà nó không, nhưng mà khi mà actual runtime ấy, nó sẽ là không phải là brand 2 là cái brand đúng, mà brand 1 là brand đúng, thì nó sẽ vứt hết toàn bộ những cái tính toán sẵn ở cái brand 2 đi và recompute lại cái brand 1. Thì cái phần tính toán này nó bị khá là thừa ấy. Nên là đôi khi ấy, trong sử dụng dữ liệu lớn, đặc biệt là với cái file 1 tỷ dòng dữ liệu này, thì bất kỳ những cái tối ưu nhỏ nào thì cũng đều giúp cái file của mình chạy nhanh hơn. Thế là bây giờ mình sẽ, bởi vì mình biết sẵn là cái pass temperature này chỉ có 3 trường hợp thôi đúng không? Thì bây giờ mình sẽ cố gắng mình sẽ không dùng cái hàm match này nữa, mà mình sẽ trải nhỏ, trải không có if else nữa, không dùng if else nữa, để trải ra, để tính toán từng bước một để tìm ra vị trí của semi, vị trí của dấu phẩy chấm. Ok.
thì mình biết là 3 sẽ nhỏ hơn bằng length của temperature, mà sẽ nhỏ hơn bằng 5. Rất là nhỏ bằng 5. Thì F temperature nó chỉ rơi vào 3 trường hợp này thôi đúng không? Ok. Length của temperature. Bây giờ mình cần phải check xem là cái temperature đầu tiên sẽ là có dấu cộng hay dấu trừ. Thì nếu mà dấu trừ thì mình sẽ skip đi. Còn đâu nếu mà không có dấu trừ thì mình sẽ skip, và mình sẽ cho dấu âm ở đằng sau cùng sau, nhân với âm 1 ở sau cùng sau. Còn đâu nếu mà không có dấu trừ, ok, thế sẽ là skip. Skip sẽ bằng skip thì có thể là 1 hoặc không. Nếu mà temperature ở vị trí 0 mà bằng bằng với cả bên n thì if trừ thì skip sẽ bằng 0. Nếu mà trừ skip bằng 1 thì skip bằng bài đầu. Còn đâu nếu mà not trừ thì không cần skip nữa, thì skip sẽ bằng 0. Bây giờ lại từ skip này mà mình ra được cái dấu của nó. Thì các dấu thì dễ thôi. Để biến mà bây giờ để biến nếu mà skip bằng 1 thì mình muốn biến nó thành trừ 1. Nếu mà skip bằng 0 thì mình muốn biến nó thành 1. Thì mình sẽ lại muốn biến nó thành trừ 1 này. Còn đâu mà nó không phải trừ thì mình muốn biến nó thành 1 thì 0 biến thành 1, 1 biến thành âm 1. 1 trừ cho sai 1 trừ cho skip sang 2 nhân với 2 nhận được đúng không? Skip bằng ô nhiêu? Xong bây giờ mình sẽ cần tìm ra được, mình sẽ cần define hệ số. Thì mình sẽ phải xử lý hai cái trường hợp này. Trường hợp là y dot z thì nó sẽ phải là hệ số phải là 100. Còn nếu trường hợp là y dot z thì hệ số phải là 10.
Thế thì 10 cộng với cả 90 sao với, nếu mà ok, len bằng 4. Skip bằng 4. Vậy là e ok. Bây giờ lấy T1 có mũi vải bằng là Y16 temperature ở vị trí skip trừ cho không cả cái này. Như này cũng mất thành 16 à? Y từ từ is long này là đi lòng 99. Vị trí Z này chả cần phải nhân gì. Ok, xong cùng trả về là mẹ làm việc lấy dấu nhân sao với cả F1 D2 D3 thôi emบอกว่าbạn ấy 16 rồi thì bị sai phải là nhìn cái này vào ES16 không? Ok. Xì bạ. Vừa bao nhiêu nhỉ? Vừa bao nhiêu giây nhỉ? Vừa rồi là 27 giây. Để xem nếu mà
Red được bao nhiêu giây? Chắc xuống được 25-26 giây. Không biết nhanh như thế không? Bây giờ là Hà Nội mấy vậy nhỉ? Hà Nội 8. Hai 25 giây. 27 giây, 25 giây. Chết sư. Thế là tôi tiết kiệm được 2 giây. Ờ, Red Tam Tam trả 25 giây. Ê, bây giờ còn cái speed này nữa. Speed assembly thì cũng có 3 trường hợp. Punch, split semi, chuyển vào line U8. Xong đầu trả về hai đúng rồi U8 U8. Xong rồi lèn là lèn xin đi để rơi vào trường hợp là bài cuối cùng 3, bài cuối cùng 4. Pass last free bằng là line vị trí len trừ 4. Đúng không? Nếu mà nó vào cái trường hợp last free cuối cùng từ từ bull boolean nữa không, mình không cần boolean, mình cần u sai chấm xem đi có lại rơi vào cái trường hợp lát 4 này, có lại rơi vào trường hợp là rơi vào vị trí thứ tư. Còn đâu nếu mà không rơi vào trường hợp vị tư thì chính là vị trí semi sẽ bằng len len trừ cho 4 cái bài ở cuối này. Xong nếu mà nó vào vị trí lát 3 thì mình chỉ cần trừ 3, còn nếu mà vị trí lát 4 thì mình sẽ trừ 4. Và mình sẽ trả về line ở vị trí
đến semi và đồng thời cũng trả về line ở vị trí semi cộng 1 chấm chấm đến cuối tách được hai cái rồi này. À, chuyển này nữa. Ok, split semi. Split semi. Ui, còn hai người xem. Tuyệt vời. Không ngờ mình đã đi đến đây mấy giờ nhỉ? Từ 12 giờ, 10 giờ bây giờ. Mọi người đi ngủ chưa hết rồi. Mà đi chơi game hết rồi. Sao? Cố lên. Sợ semi. Thì bây giờ trên này mình cũng chỉ cần trên này mình cũng chỉ cần thay Hermy vào thôi. Line Đấy. Bum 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 bum. Bỏ hai đi. Station. Temperature. Phá nó speed đi. Ê, 23.5. Đi. Không có dùng à? Ừ. Được sữa nhá, 27 đúng không? Bây giờ xuống còn 25. Tham. Ừ. 25 giây thì sau pha này cái này cũng không giải quyết được nhiều mấy. Cái này chắc là xuống còn 24 giây, 23 giây. Cũng chưa đến 10% đâu. Chắc xuống 25 giây xuống còn 24 giây mấy thôi. À, từ từ mình xin giọng Bluetooth đã. 25 giây. Ủa sao 25 giây? 25 giây bằng bây giờ à? Bằng mấy vừa rồi thì nhưng mà mình đã bỏ đi brand rồi mà ra. Phải nhanh hơn nhỉ? Inline mà. Hai 5.4. Nó phải nhanh hơn đấy nhỉ?
Ở trên YouTube nó show nhanh hơn rồi này. Nhưng mà cái này nó phải xuống 24 giây mới đúng. Trong cái thực tiễn thì anh có phải validate data trước không ạ? Có chứ, lúc nào cũng phải validate data trước mà. Thế này trong đây thật ra đấy thì khi mà làm backend hay làm data thì mình không biết là data nó thực sự như nào ấy. Lúc nào cũng phải validate và handle tất cả các cây thì nó mất nhiều thời gian cho việc validation hơn. Tuy nhiên ấy, thì ở cái phần 1 billion row record này đấy, thì mình đã biết trước cái structure data rồi. Thế là mình sẽ hoàn thành được tối ưu để chắc nhanh hơn. Ví dụ thực tiễn khi mà làm big data đấy thì sau khi từ raw data là dữ liệu rất là bẩn, dữ liệu thô sơ ấy, thì mình sẽ clean data thành một cái dữ liệu format mà mình đã biết trước. Và từ cái dữ liệu clean data mình đã biết trước rồi thì mình có thể tối ưu rất nhiều thứ dựa trên cái dữ liệu clean data đấy. 5.3 giây. Vừa rồi mình bao nhiêu? 35.3. Ủa? Nó phải. Ừm. Đấy 5.46 à? 5 Mở bên Let's split semi nhé. Này cũng đáng nhẽ nó phải cải thiện hơn. In theory thì nó phải chạy nhanh hơn. Nhưng mà tại sao không chạy nhanh hơn đây nhỉ? Mình bỏ đi brand mà ta. Từ Ubuntu chạy xong á. Ờ, Sam khi mà khó quá thì cứ sample thôi. Ubuntu 27 đúng rồi, bởi vì len mình Ubuntu mình đang dùng không đúng, mình đang dùng 16 len. Ê, summary chạy xong rồi này. Main rồi semi đúng rồi, giảm rồi này. Split semi và path temperature đều đang chạy, mượt mà là mất có 1000 này. Cái kinh khủng nhất vẫn chính là cái hàm hash này. Hàm hash này vẫn là khi mỗi lần key vào thì lại compare key với nhau. Chạy hash function. Neckline cũng chạy cũng kinh. Neckline thì mình đang dùng cmd max này, cái max này ít, bỏ qua này. Air chunk. Oh, air chunk into the ủa là nào vào cái file mười mấy gig của mình sẽ chia ra cái chunk, xong chunk đấy xong lại mất chi phí để mình chuyển thành
trở thành một cái integrator. Ok, nốt này thì giải quyết này. Đây, brandless, không có brand thì chạy nhanh rồi, ngon. Pass temperature, ok cũng ngon. Ừm, ok, thế thì từ từ, chưa quên chia sẻ cái màn hình browser này. Đây, cái nói lại luôn là cái trang này hiện tại lần nào cái map gồm 12 gig của mình vào nó cũng bị chia ra làm rất nhiều cái trang, và mình sẽ phải mất chi phí để mình tạo iterator cho toàn bộ cái trang đấy, và mình sẽ loop cho cái trang đấy. Nhưng mà cái station ấy thì hầu hết là đều phải nhỏ hơn 64 bit, nên là hầu hết là nó sẽ chỉ rơi vào trang một và trang 2 thôi, thì mình đang bị chi phí. Thế thì thay vì mình dùng cái for loop toàn bộ trang thì mình chỉ cần check nếu mà trang một có này thì trả về này, còn đâu nếu mà không đến next trang 2 có này trả về này, trang 3 có này trả về này, thì sẽ không cần phải mất chi phí mình integrator này nữa. Còn đâu cái brandless của anh em mình thì làm chuẩn rồi đây, mất có 1 giây này, ngon là 1.000 là ngon rồi. Cái điểm thứ hai đó là cái neckline này, neckline mình đang dùng sim đi đúng không? Cái này đang dùng sim đi nhưng mà vẫn chậm. Mình bỏ qua coi những cái này hết cỡ rồi. Cái hash này thì quay lại, hash này nó đang bị cái là mỗi lần key vào lại phải ngồi check, mỗi lần một cái station name mà nó sẽ chạy qua một hash function để nó hash thành một cái QR code, và xong rồi lại compare QR code, thì hiện tại nó đang mất nhiều thời gian. Ok, commit nhé, có idea rồi. Commit nào. Commit and push. Ok, bây giờ quay lại đây và cái hàm neckline best practice là enum pass fail resource option đúng không ạ? Ừm, anh thì hay quen dùng mỗi lần nó trả về một cái resource thì resource result result resource result result thì nó sẽ trả về sum có value hoặc là error mà, thì bắt cái cây thôi, nếu mà cây nó sum có value thì mình xử lý tiếp, còn nó error thì mình panic ra cái. Ok, Hà Nội 9 chiều rồi. Hà Nội 9 thì beta hiện tại thì hiện tại nó là
Thế là station name mode line check will return after one or two chunk check instead of bởi vì line nó sẽ hầu như trong cái khoảng 0 đến 64 thôi, 40 mình thì đó thì mình sẽ remove này unique check first or I manager ok, quay về đây thì chúng ta sẽ có là cái thấy đúng không? Đây, đang phải trăng rất là nhiều. Mình nói tắt rồi sao ấy? Tắt đi em ạ. Phải bật lên, bật quạt lên. À. Ok, bây giờ chỉ cần check một hai trang đầu thôi. Mình sẽ giảm đi chi phí 1 tỷ lần mỗi lần mà phải khởi tạo cái này. Anh xem bản draw này được không ạ? Để anh put vào git nhé. Để tí nữa đây, tí nữa anh download xong bắt đầu anh vứt vào git luôn. Bây giờ chỉ cần check một trong hai sim thôi. Ui, còn có 3 người xem à? Trời ơi! Ê. Định này thay bằng for nhá. Bỏ for đi này. Giữ vẫn giữ lại for. Bây giờ mình sẽ chỉ cần check if chunk first left some chunk first chứ. Chunk first thì làm gì đấy? Thì cũng chả về tương tự. Từ từ. Mình phải check xem là bài
có first và less some first éo đấy nhỉ, reminder không phải, mình đang cần compare mà. Nếu mà có first và compare mà less first mà first match bằng U6416 array slash first set. Đây, copy cái này. Mark cái. Ok, nếu mà có first và trong cái first line đấy có giá trị số dòng thì return luôn first line. Tục mỗi tay trong này là đi trong đâu nhỉ, trong cái Rosland Việt Nam, vào cái Rosland Việt Nam bảo với anh em là ủa cái bài mình đâu rồi, nêu bật headline tối ưu đọc 1 tỷ dòng từ 159 giây xuống 25 giây. Sẽ leave coding cho tới khi cổng dậy. Hai chăng thì nhưng mà left chăng không phải first nữa mà là ở vị trí thứ hai, và nếu first mark như này thôi thì trả về first mark, còn không thì chăng in không phải chăng iterator nữa mà là chăng từ vị trí 2 chấm từ vị trí thứ hai trở đi. Chính sách nhưng mà hầu như đây rồi thì bây giờ sẽ luôn luôn rơi vào trường hợp 1 hoặc 2 rồi thì không cần phải for nữa, nhưng mà nếu mà vẫn vào trường hợp for thì bố đây luôn, hay là mình sẽ làm cái thứ ba nhỉ, 32 không chắc là 3 đi, nhưng mà 3 đi. Ê, này vẫn giữ thế. Để xem bây giờ có mấy giây nhá. Mixing. Make
Add Backbench. Nó đi này. Clean. Cargo in. Time can release. Sắp. À. Má ơi. Đen không bắt index. Oh. Oh. Không còn 3 đâu. Ồ. Oh, oh, oh. 16. Lên 16. 16 start have be. Just not a reminder. Snap. First match. Xong. Chẳng first match. Nếu mà first match. À. First match. Bằng. Trong Cindy Smart. First set trả về. First match. À. Cái này nó phải là. Như này chứ nhỉ? Lang. Dance. Dance cộng với cả First match. Tại vì nó là tiếp theo mà. Còn đâu cái này là sao? Dance. Dance. First match. Ok. New time. Rồi bao nhiêu nhỉ? Vừa rồi 25 giây đúng không nhỉ? Vừa rồi 25 giây nhỉ? 25 giây. Bây giờ xuống còn. Có biết xuống không? Ngáo này. One. Lâu quá. Trong lúc đang lâu này chuyển nhảy vào Ubuntu phát nào. Cái 5.3 được không? Chưa vui không? Chưa vui lắm. Chả. Thì nó cũng chạy. Lan. 25 giây trừ 4 giây, 21 giây. Xem nhá, vừa rồi cái trang này đang neckline này đang chiếm 17.9. Này đang chiếm 17.9. Đây, 42%. Thì bây giờ xem là sample đi chạy xong nó sẽ là bao nhiêu phần trăm. Ngon ngon ngon. 44%. Ô, giảm ít mà. Trong ở đây hầu hết sẽ nhảy vào một trang và 2 trang, thì có 3 trang sẽ không cần thiết nữa. Trang thứ nhất, thế là
hầu hết những cái line, một line nó sẽ rơi vào sẽ nhỏ hơn 16 bit. Sẽ nhỏ hơn 16, len len sẽ nhỏ hơn 16. 32, 32 len len mà từ 16 đến 32 thì hơi ít, 3 thì là không có. Ok, thế thì bỏ cái 3 đi, bỏ 3 đi em chạy lại 3 này này, 3 đi chạy lại. Sorry, em em đi nhé, lại nhảy ra ngoài rồi. What the hell? À, hai. À, này, hai y cộng hai sao đen first match luôn này, vào đây chẳng là mãi đỡ xì mãi bài đi. Ok, nhanh hơn chứ nhỉ. Ừm, hai mốt giây, chị làm sao này, 21 giây. Ờ, 21 giây à? Mình sang đây là bách đây. Cái là chị nhưng mà là check lại footstrap mid đây. Mình chạy xong rồi này, mình check sample cái anh em ơi. Check sample này neckline 41%, từ 47 xuống 41%. 12.000 rồi này. 25 giây. Ủa rồi sao? Ủa rồi 26 giây. Ok.
Push. Ừm, ok, push rồi này. Bây giờ cái hàm hash này, nhưng mà hash thì cũng là bây giờ ok, bây giờ hai cái to nhất là neckline mấy cả hai cái này thì không dùng brand nữa thì chạy rất nhanh rồi này. Neckline thì mình đang dùng CD thì đang thấy CD nó cũng không được nhanh lắm, chắc chuẩn bị reverse lại chuyện về em tra, nhưng mà thấy nếu mà CD chạy trên MacBook thì vẫn nhanh hơn. Chạy trên Ubuntu thì nó cái Lance của Ubuntu là 64 nên là nó cũng không nhanh hơn là bao. Bây giờ quay lại phần hash function. Hash function của mình thì mình đang dùng một cái custom hash, nhưng mà có vẻ custom hash này đang chiếm khá nhiều thời gian, đang chiếm khá nhiều thời gian. Custom hash này của mình tắt bớt cái này đã. Custom hash thì hiện tại đang dùng đây, hiện tại thì đang round test cái byte của station, xong so với cả trăng và nhân với cả một cái số ngẫu nhiên, nhưng mà nó vẫn chậm mặc dù nó đã là a hash rồi. Chẳng lẽ lại tối ưu hash phát nữa này mà. Hash phát copy ở đây này, trong cái hash function này sẽ luôn một cái copy function này. Không đúng. Rất nhiều đây, má ơi, vào đây station name nó sẽ được chạy qua một hash function để hash lại 1 tỷ lần, 1 tỷ dòng, thế là 1 tỷ lần chạy vào hash. À đâu, nếu mà không có station thì bắt đầu nó mới chạy hàm hash key. Nếu mà có station rồi bắt đầu nó sẽ vào chạy hàm compare compare cái key này, cái key mới với cả tất cả những cái key cũ, keyword mới tất cả các keyword cũ xem là có tồn tại không. Thì cũng là cái hash này mình đang hơi chậm. Hash builder get mutable, một cái là get mutable chỉ là một cái get mutable swap not available. À, mình làm hash của mình đây, làm hash mình đang dùng custom hash của mình, copy không slide. Okay, bây giờ mình sẽ làm một cái hash mới. Uhm, 9 meta hash or only thôi, only input để tên.
Ừm, bây giờ một cái station, bây giờ một cái Hà Nội của mình thì đang là Hà Nội và có bay là Hanoi đúng không? Bây giờ mình phải tìm ra một cái hash mà mỗi một cái station name vào nó sẽ trả về một cái unique keyword để hiện tượng collision không xảy ra nữa. Hiện tại chắc là cái collision, cái hash function hiện tại đang sinh ra một vài cái collision, nên là hash function nó sẽ phải relookup lại. Đây, search anh em collision hash. Đây, collision happen khi mà convert key index và provide same index này, có nghĩa là same key ấy. Và khi mà collision xảy ra thì mình lại phải providing check ngược lại cái QR cho mình, lại QR để tìm ra cái dịch đúng. Ok, thì bây giờ thay vào đó thì mình thay vào đó thì mình chỉ cần này này. Mình check 4 byte đầu và mình cũng check 4 byte cuối, check 5 byte đầu 5 byte cuối, hoặc check 4 byte đầu 4 byte cuối. First 4 byte, first 4 byte. Mình check 4 byte đầu 4 byte cuối này. Từ Hà Nội theo cái dạng sáu tư đúng không? Lớn là 64 này. A là 61, N là 6E. Hay chứ. Ừm, O là 6F, Y là 69. Cái này thì ờ, tức là first O đầu nhỏ, O đầu nhỏ sẽ là little điền U32 nó sẽ O đầu nhỏ sẽ là 0x này. First byte này sẽ là 64, 61, 6E, 6F. Còn đâu last last title endian U32 thì sẽ đi ngược lại từ cuối về. Thì ở đây thì mình sẽ phải chuyển mũi tên này. Và chuyển mũi tên cho anh em bây giờ. Nhìn đi. Như này. Đi ngược lại nhá, đi ngược lại sẽ là 69, 6F, 6E và 61.
Ờ, cái này thì nó tương đương với cả Hà No. Còn đâu cái này nó sẽ là ngược lại đúng không? Ờ, Noi. Ok, nhiệm vụ của mình là bây giờ làm sao để mix hai cái con first và last này với nhau để ra được một cái hash function duy nhất. Ừm, thì mình sẽ làm một cái nhưng mà cái station mình nó sẽ chia nhé. Mạnh lương cộng một view. Cộng một view vào xong chạy luôn ạ, ảo thật. Hai cái, một cái là upper 32 bit, một cái là lower 32 bit, S bit S bit S. Ê, 32 bit, 32 bit. À, thì cái first là cái này. Cho vào đây. Last. Thế nào? First, last. Thì cái này nó sẽ bằng sự kết hợp của cả hai. Dấu nó bắt đầu 69, 6F, 6E, 61. Xong ngược lại. Mình ngược lại nhỉ? Đúng không? Là nó số 9. À đâu, phát up một cái. 61, 6E, 6F, 69. 6F, 6E, 41, 48. 69 bao nhiêu? Đúng không? Thì cái này là 69. Post 9 xong nó bắt đầu thêm với cả 6F. Thì combine vào nhau này. Sau khi combine rồi thì mình sẽ sang với cả cái hash sheet của mình. Mình sẽ so với cả hash sheet. Xong rồi mình sẽ wrap string với cả nhân với cả cái hash cây là cái giá trị random value mà mình sẽ nhân để tránh collision này. Xong rồi mình sẽ rotate nó đi, rotate để cho tránh
collision xảy ra nữa. 26 hoặc 24. Một x một đấy đã, thì test x xong. Cái này cũng x, x, x thì mình sẽ test và tìm điểm rơi. Ok, new hash nó sẽ như này. Đây, new hash. Bây giờ mình sẽ implement cái new hash này. New hash function for only this state. Còn lại hash này. Đoạn này vẫn không thay đổi gì. Custom hash thì sheet ban đầu mình không cần hash sheet nữa, cho cái không luôn. Finish. Sau cùng finish thì mình sẽ rotate với tự left. Vị trí không. Ba hai 16 được, 2 được, tí test xem nào. Điểm số nào nhá. Điểm rơi chỗ nào. Ngoài này thì bỏ buồn hash function thì mix len sẽ bằng bài đen này led nhưng lấy bừa một số assist assist hạt giống đầu này. Nếu mà len mở len mà từ 0,4 thì con nó 4 trở đi. Ok, từ 0,4 thì lower by không, vị trí không. Mid bằng by của len chia 2 mà left 2 sẽ bằng len chia 1. Thì bây giờ mình sẽ giá trị a sẽ bằng so lấy first này lower S64 32 không phát 32 32 64 thôi. Mid 64 8 3 16.
8 so nghe như mày vệ sinh cái ，OK，các bạn đi vệ sinh xong sướng hết người. Rồi cái này là ăn nhá. Đói quá. Gì vậy? Tại sao nó lại tự hiển thị nhỉ? Không cần U64 thôi. Ờ, mid chuyện về U64 dịch 8 bit. 2 2 thì chuyện về U64 trong dịch 16 bit. Dịch 16 bit. Ok, thế là tính ra là này. Gì vậy? Never read. Ok, không sao, tí nữa mình đọc nó sau. Trong trường hợp mà trong trường hợp mà length của station mà nhỏ hơn 4 thì mình sẽ let's first bằng U32 form by từ 0 đến try into unwrap chuẩn. Không cần không, đọc từ đầu mà. Let's let U32 4 đến 8, không phải 4 đến 8, 4 đến cuối cùng try into unwrap. Tất cả này đều là E64 hết. Để tí nữa mình nhân lên cho dễ. E64 cũng là E64. Và xong rồi thì đúng như cái vừa rồi anh em mình vẽ trên Xcaret thì chỉ cần lấy first này. First màu so với cả con last, nhưng mà dịch 32 bit. Ok, xong hết rồi thì mình sẽ xeo không cho bằng bắt đầu hash này, xeo không bắt đầu wrap. Không add trước xong xong bắt đầu mới wrap với cả new multiple, xong rồi mới cho hash cây vào đây, hash multiple đây. Ok, thì tí nữa mình chuyển cái này thành đây. Hiện tại đang check 4 byte đầu 4 byte cuối và so. Ok, nếu mà 4 byte đầu 4 byte cuối mà so thì nếu mà collision mà nó không xảy ra thì chắc chắn sẽ nhanh hơn 25 giây.
Power Build Mix mình không cần dùng Mix nữa. Xóa. Mix. Cảm ơn Cam. Ok con. Respect 1. Đâu nhỉ? Hero đâu á? Hero gì đây? Hero Value. Map. Map này thấy sai luôn nhỉ? Map này sai cái nào? Map E64. Map E64 đúng không nhỉ? À. Ừ. Phải là Clan 64 bit. Ok đúng không? Bây giờ trở lại nhá. Clear. Ta của build. Ham. Release. Ui. Xem là giờ bao nhiêu giây. Mình nghĩ bây giờ 25 giây. Đầu tiên 25 giây thì Add function nếu mà mình chọn đúng điểm rơi thì nó sẽ về khoảng 23 hoặc 20 giây. Nhưng mà hiện tại con RAM nó đang yếu quá. Máy này có 36 GB RAM thôi. U 14 rồi, Arrival 17. Mà cái file của anh em mình đang là 12.6 GB thì nó không thể nào load hết vào trong đây được. Mai mới thế mua cái máy mới thế mua cái máy 48 GB ạ. Rồi rút kinh nghiệm lần sau 5 năm nữa. Ó, 19 giây này, 20 giây này. Ừ, lấy điểm rơi khác. À, ok, 20 giây rồi nhá. Em ơi, 20 giây rồi em ơi. 20 giây. 19.9. Lấy điểm rơi là 5 bài đầu, 5 bài cuối. À, đúng rồi. 5 bài đầu, 5 bài cuối. Chết bật ngay. 3 bài đầu, 3 bài cuối. Ba bài đầu, 3 bài cuối thì hay là 3 bài cuối thì nó dễ bị collision lắm. Collision chắc là không được 18 giây đâu.
À, có đủ 19.9 giây đâu. Hết thành hai mấy rồi ấy. Năm bài thì bị tràn. 4 bài. 4 bài. 4 bài. 3 bài. Ui, 3 bài nó đang bị collision chắc phải lên 40 giây, 50 giây mất. Ok, vào đây. À, thế thì chốt đây là 3 collision. 5 thì out. Best 4 à? Best là 4. Ui, 3 giây vẫn chưa xong anh em ơi. Thì 3 giây đang bị collision và nó đang phải chết rất nhiều rồi. Tạch luôn rồi. 4. Ok. À, cái này là top bên 5. Bên 5. Không đến 5. Try 5. 5 đây. Thế như này. Như này. Cái nút này ở đâu để cho nó đỡ nhìn nó vướng nhỉ? Đây, phải để đây thôi. Để đây đi. Quen rồi. Chắc chắn là 4 rồi. Ok, điện rơi là 4. Cargo be release. Ui rồi. Cam cargo on release. 19 luôn. After hash. 20 giây. 10 đúng không? 10. 20 giây. Sinh lên Ubuntu thì bao nhiêu giây nhỉ? uh, 20 giây. 20 giây. Ừm, có nghĩa là bây giờ điểm rơi 4
Thử lâu tiếp nét phải 32 á, chuyển 24 sao nhỉ? Ui, 16 thôi mà. 24 sao? À, sao của Bill really? Em. Ui, 16 giây mà nhỉ? Má. 16.1 giây này. Ồ thì bây giờ chia 8 là được 2 giây rồi. Ngon ư. Nếu mà chạy multiple thread 8 lần thì sẽ là 2 giây. Ôi, thế là 2 giây rồi, chuẩn bị sắp được off stream rồi, được đi ăn rồi. Ngon nhanh em nhá. 16 giây rồi. Bây giờ là multiple trên trên local ấy mày bao nhiêu đây? 20 giây. Ừ, cái điểm rơi có tiếp đáp là 24 thì điểm rơi nó vẫn giống với cả 32. Ubuntu thì từ từ. Ubuntu thì 16 giây. Cứ sample sample phát check phát. Ờ, ngon, ngon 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 ngon. Đang là bây giờ đang là 16 đến 19 giây. Ừm, cái rotate x này thì vừa nãy cũng tính ra. Ở đây rồi, từ từ, viết vẽ này đã. Ủa, rồi tính ra là 24 32 xem thì chọn chọn 24. Ồ, ok, check xong đi xem nào bây giờ frame grab này. Ngon, custom hát thì giờ còn chiếm 39% thôi. Neckline này của em mình đang là 50% bởi vì trên con MacBook này hiện tại em Mac nó đang không đủ RAM để load cả cái file vào. Has build admin file. Compare equal này, mỗi lần mà key mới vào nó sẽ so sánh để xem là có bằng hay không. Để so sánh hai vector này. Utilization speed đây à. Hash vẫn chiếm nhiều thời gian nhưng mà hết cỡ rồi đúng không? Ừm, ừm, cỡ rồi. Ừm, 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 ừm. Hash này hết cỡ rồi đúng không? Hay bây giờ không dùng hash nữa? Không dùng hash thì phải không dùng hash thì phải nhau. Ôi, không dùng hash. Hay là chuyển sang multi-threading luôn nhỉ? Chỗ con multi-threading dễ quá. Multi-threading thì bây giờ xuống luôn 2 giây rồi. Ê, em mới đói quá hay sao luôn multi-threading nhỉ? Ờ,
Đúng rồi, hát xong rồi bỏ qua này. Bây giờ mình đang split semi với cả pass temperature nó đang cùng có một logic, nhưng mà nếu mà tối ưu cái này thì nó không giảm nhiều ấy. Ờ, mà thôi cứ đi, bởi vì nó cùng một logic mà. Ừm, cái vô đây, hai ông thần split semi với cả pass temperature này đều check length này, và đều có 3 trường hợp xảy ra này. Thì bây giờ mình sẽ pass line. Truyền line cái line vào chạm về hai cái đó là và i16. Ba cái này lấy cái này giống nhau này, miền 4 đúng không? Ok. Ờ, như này thì sẽ ra được semi này, đồng thời keep luôn cái skip line. Phải là line từ vị trí semi cộng một thì ra temperature use sign. Sau này thì bằng skip sau hai đúng không này, giữ nguyên này, temperature length vì sẽ không còn length nữa. Vậy là temperature length. Sao nó nhảy thế nhỉ? Bằng length trừ cho vị trí tìm được vị trí semi và trừ cho một em cho nên cái này skip này. I16 sẽ bằng line tại vị trí semi cộng 1 với skip. Length trừ 3 giữ nguyên, length trừ 1 giữ nguyên. Chạm về đây, và đồng thời cho này vào này. Đó, thì mình sẽ parallel đồng thời luôn và không cần bằng function này nữa. Còn inline nhỉ? Cậu chắc inline thì nó logic nó khá là lớn đấy. Và bây giờ lên đây thì ông thần này vào đây thôi, ông này vào đây, phá ông này đi. Yes sử chạy C liệt đang của pin time đang release 19,9 giây thì vừa rồi kết hợp hai cái 1 giây với nhau chắc là xuống còn 18 giây.
cũng không được nhiều lắm. À, make a Giáng sinh, make a make band. 19.85 giây. Ờ, đúng là giảm được 0,0 à đâu, giảm được gần 1 giây, 20 giây xuống 19,85, không, 0,2. Giảm được 1%. Thằng này giảm ngon hơn này. 19. Còn bài split semi vậy và tem. Ui, 15.8 giây này. 18 giây nhá. 12 này. Không biết đến push. Push. Ok, sửa lại này. Bây giờ là lấy luôn ở Ubuntu đi. Ubuntu là đang là 16 giây, 15.9. 16 giây. Ok, check tiếp xem nào. Làm cái gì nữa không? Hà Nội. Là cái hash. 5.9 chia ra thì cũng ngon rồi đúng không? Hay là ok, multi threading luôn nhá. Ờ, trả lại sang poly đã. Anh mà chắc bây giờ livestream 8 tiếng rồi, chắc phải finally multi threading rồi. Ok, summary chạy nốt xong rồi. Đây, sắp được 15 giây mà bây giờ chia 8 co. Số 2 giây đấy. Số 2 giây đấy. Bây giờ vẫn nhiều nhất vẫn là cái pass slide này. Ok, gộp vào được này. Pass slide, ok. Gộp vào này. Gộp vào được giảm một tí. Nick line. Ma cái hash này. Nếu mà dùng vector thay cho hash thì sao? Dùng vector có một kỳ sao? Từ từ. Hiện tại mình đang để size là size 1000 nhá. Size 1000 thì không phải cấp phát động nhiều nữa. Không phải cấp phát nhiều nữa.
21024 nhỉ? 512 tí. Được, cho này chạy xong rồi học sinh mà chạy 512 thử. Ừ, 14.8 rồi này. Nhưng mà nếu mà giảm station capacity xuống thì rất có thể xảy ra collision. Bởi vì không còn đủ ô cho hash function nữa. Rồi, 51024. Đạp xuống 512 em nào. 512 nhá. À, từ từ. Tôi mất không bật Rose Code cho anh em xem. Đây, vừa rồi giảm station capacity xuống còn 1024 thì còn 14.8 giây. Còn đâu bây giờ đang thử đây. 10.000 thì sẽ là 15.8 này, bởi vì cấp phát nhiều hơn lúc đầu mà. Giảm xuống 1024 thì xuống còn 14.8 giây. Thì có nghĩa là cái collision vẫn đang chưa xảy ra. Bây giờ xuống 512 xuống 14.8 giây. Ờ, 12 turning station capacity nhé. Ừ. 15 giây. Thế dùng 512 đi. Từ từ. Rồi quên mất không nốt lại cái combine nha. 11 này. Vừa rồi cái full quát 11 ấy mình gì nhỉ? Combine này. Nó vừa rồi xuống con mark là 18 giây. Ubuntu mark phải nói rõ là live stream 18 giây. Ubuntu thì 15 giây. 12 12 sẽ là turning station capacity. 10.000 thì nó sẽ là 15.8. 1024 thì sẽ là 14.8. 512 thì sẽ là 14.7. 56 4.7. Ok, thế thì bây giờ bắt đầu phải chạy ở full Ubuntu rồi nhỉ? Ubuntu. Ok. Commit 12 nhá. Lấy tham ở Ubuntu đi 15 giây. Commit đến boot. Push. Ok, đến giai đoạn cuối cùng mình đã tối ưu hết sức có thể. Ok, finally bây giờ sẽ sang mượn 12 đúng không?
Cuối cùng luôn, Hà Nội 13, 13 xấu hay xấu? Hay là cố đến 14? Ờ, finally Monty Reading. Ừ. Sao finally Monty Reading sao bao nhiêu giây nhá? Hiện tại thì đang là ok em ơi, bây giờ đang là 14.7 rồi. Thì multi-threading nó sẽ là chạy trong 8 vcore. Hiện tại đang chạy trong một vcore thì là 14.7 giây. Nếu mà chạy trong 8 vcore thì trung bình ra sẽ là gần 2 giây, chưa đến 2 giây. Yes sir! Nhưng mà đấy là lý thuyết nhá. Bây giờ thử multi-threading phát thì mới biết được. Ok, multi-threading à? Ừm, từ từ bây giờ mình còn đang không nhớ syntax multi-threading trong Rust cơ. Mã file F Ờ, này, đấy, worker count sẽ bằng red ad arrival parallelism này, import std biết thấy set lin để cho nó đỡ bị chạy dài dòng. Chấm map or một mà lấy usai form người worker này, xong rồi lấy range net range bằng range thì mình sẽ tiến đi phá kháng sinh thì sao? Line range chuyển vào map và đồng thời chuyển vào worker cao luôn. Bắt đầu worker start sẽ bằng thread không phải builder, mình cần tiếp tục đi define function library nữa. Library sẽ nhận vào map theo dạng là một dãy gồm U8 và worker cao thì nhận vào inside trả về bị chỉ map admin range and reason
Từ anh em ạ, quên mất syntax của bên quên mất chưa sâu code. Sorry anh em nhá. Quên mất chưa sâu code. Ờ, lại đi. Thôi anh em quên mất không xe code mà cứ xe cái kia. Đang bây giờ cuối cùng thì đang cố làm multi-thread nhưng mà quên mất syntax của multi-thread rồi. Nhưng mà nếu mà multi-thread thì mình sẽ phải tách cái station. Ờ, được multi-thread thì xem lại này nào. Xem lại cái để multi-thread thì cần phải có cái function line bên này để divide file into worker count chunk. Ờ, và đồng thời cũng phải là make sure to split in ok. Thứ hai là mình cần phải có cái scope nhé. Scope để này nó sẽ swarm worker right? That can borrow để cái việc borrow the map slide. Và cuối cùng mình sẽ phải cần ba là map and reason local hashmap for each worker read into single one. Ok, 3 điểm cần làm. Ok, 3 điểm cần làm này. Xe cốt nha. Work count inside from line thì đó mình sẽ implement này. Hãy implement luôn đi. Outside không bạn sẽ phải là inside, cái này cũng chặn này.
Sai luôn. Em một range width capacity cũng rất là cao, và yes trong size sẽ bằng map length này, siêu rất là cao này. Left start bằng 0. Cái bắt đầu mới for in cùng không phải trang size, phải là càng cao. Bắt đầu if y sẽ bằng quốc càng cao trừ 1 range push starts map dot length break. Bây giờ sẽ tìm vị trí n. Nếu n sẽ bằng start cũng trang size này, wife n hơn map length thì n cái này sẽ là in new line in current range. Nếu mà ít n mà lớn hơn map length thì n cộng bằng 1. N range push từ start đến n này, nhưng mà start bằng n trả về range, xong cái line này. Bây giờ mình Walker thì cũng ready scope. Không thì phải là scope 1. Đủ sẽ bằng width capacity chứ, width cực cao bằng for từ start đến end in range. Bây giờ bắt đầu cho bên logic vào từng thread một. Hand đúng là chấm push add swamp move hoặc là ok. Let move start station capacity. Mua đi em ơi, mua thread đi. Muốn tìm một thread đi. Let chunk
sẽ bằng địa chỉ của map từ start in end. Start and ok, có là một thread nó chỉ xử lý 100 của file thôi. Ok, bắt đầu vô đi em ơi, vô multiple thread đi. Netmouse đây, vô multiple thread. Ok, bởi vì đang xử lý 100 rồi thì nó sẽ phải là chăng đang make line thay hết bằng chăng này, trunk trunk từ từ, trunk nên mũ ắt new line ắt thì sẽ bằng tìm kiếm này có new line offset nữa, offset tại vị trí mà cái thread này đang sử dụng. Line sẽ bằng ắt new line ắt min này, nếu ông new line cộng 1 station line chấm empty thì continue. Tại vì khác với cả single thread mà, nếu mà line mà empty cũng là cuối dòng rồi, nhưng mà với multiple thread thì vẫn phải xử lý cái rest. Station ba line less bằng và trả về start. Và sau khi tất cả handle nó đã xử lý xong rồi thì into thôi thôi mát đặc biệt ông mở lại kết quả của từng thread này, chấm join unwrap collect collect thì mình cần phải collect collect
placeholder đi. Placeholder vào. Sau khi tất cả các thread nó chạy xong rồi này, thì mỗi một thread nó sẽ ra được một cái stat. Thì bây giờ mình phải tính cả một cái global stat của từng thread này vào nữa. Mà là mình không bao giờ mình thích coding multi-threading lắm, đau đầu vãi. Global stat sẽ bằng b3 new. Ok, ta bắt đầu for local start in worker start. Thì sẽ phải làm gì đây? Copy landscape. Copy cái này nào. Next station string bằng unset station. Từ từ, for local start for từng cái này, xong rồi mình lại for tiếp phát nữa. For có mũi này. For station key value min sum cao max local start thì bắt đầu mới station xong rồi bây giờ mới copy đúng này vào. Let's s global start g station string. Xuống dòng nhìn nó dễ. Insert insert copy này. Cả hai là một vector. Y min cao max. Xong rồi print xóa đi này. Start sum thành giữ nguyên, không có gì khác. With table
Này, ok, thì đây, map. Ê, Maxi. Max Ass. Ok, Max Ass rồi. Bây giờ chúng ta sẽ chạy định nhạc multi-track thì 2 giây. À, cho mình phải đổi vuông. Ờ, command terminate nói chứ. Force vuông lắm. Càng như release. Ờ, check đúng file này chưa? Đúng rồi này. Ờ, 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 ờ. Đúng rồi nhỉ. Ủa? Quay lại rốt cuộc mình chuẩn mà nhỉ? Save as a file đúng rồi này. Ờ, ủa chạy được ba. 2 giây. Yes sir. Ờ, thôi, đến đây thôi. 2 giây thôi. Mệt quá rồi. Đói quá rồi. 13. Ok, 2 giây. 2 giây nhanh em nhá. Chưa được 1 giây nhưng mà thế này là ok rồi. Ờ, xếp lại. Leave stream vào ngày 2026 08 02. À, đó. Ờ, 13. 2 giây. Không bị impose. Thì bởi vì không thích số 13 thì là tôi sẽ kết thúc lại bằng số 14. Add Xcaron.
Good job, đúng rồi. Giờ anh ăn đây. 2 giây. Ok. À, từ từ có một cái mình muốn thử nốt. Ừm, có cái for pointer. Em từ từ. Có một cái là cái for pointer. Ờ, pointer này thì không cần phải train nữa. Xin phát nữa nào. For pointer giảm được 0,1 giây này, ngon. À, thôi cái này to nhất cái bộ luôn nha. Ok, final là 2 giây. Final. Dạ đang cố xuống 1 giây ấy. Nhưng mà chắc 1 giây thì phải đọc kỹ vào trong cái file input. Mà đọc kỹ vào file input thì mình lại phải phân tích cái file input đấy ra xem là ừm, cái station nó range trong khoảng bao nhiêu, với cả temperature cũng range trong khoảng bao nhiêu ấy. Cái đấy thì thôi, về sau buổi livestream này thì sẽ tối ưu nhá. 2 second. Ok, cảm ơn anh em đã xem livestream ngày hôm nay. Big Time chắc là chỉ được 8 người xem thôi nhưng mà cũng vui rồi. Quan trọng là mình xem để mình kiểm tra lại kiến thức của mình mà. Yes sir. Tắt nào. Ok. Offline anh em nhá, đi ăn đây. Bên này 7 giờ rồi.